Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Nửa giờ trước khi thây ma bùng phát, tôi không có kế hoạch chờ đợi, mà là cầm con dao dưa hấu lên, chạy thẳng lên mái nhà. Chỉ vì kiếp trước tôi bị bạn gái hãm hại, gãy chân, đưa tôi vào đám thây ma. Một lần trong đời, tôi nhất định sẽ bóp nát tất cả của bạn. Lúc này, các chàng trai và cô gái trên sân chơi đang cười đùa. Một khung cảnh yên tĩnh. Không biết, nơi này sẽ sớm biến thành địa ngục nhân gian. Tôi lấy điện thoại ra gọi cho Liễu Như Yên. Này, sáng sớm nhà người ta vẫn đang bổ sung giấc ngủ. Có làm phiền em không? Em yêu, em có thể đến sân thượng của tòa nhà giảng dạy không? Đến đó làm gì? Em yêu. Em đến là được rồi, anh có một bất ngờ cho em. Chiếc túi tôi nhìn thấy anh đã mua chưa? Sẽ không làm em thất vọng. Chẳng bao lâu nữa Liễu Như Yên đã đến mái nhà. Món quà đâu? Sao tôi không thấy? Trương Nhất, anh dám nói dối tôi thì xong rồi. Nói gì cũng phải chia tay. Không nói. Tôi một cước đá bay Liễu Như Yên ra 800 mét. Dao dưa hấu từ phía sau đưa ra. Bất ngờ này có đủ không? Trương Nhất không. Anh đang làm gì vậy? Bình tĩnh đi. Tôi đùa đấy. Không chia tay nữa, không chia tay nữa. Em yêu anh. Đặc biệt yêu anh. Cả đời cũng không nỡ rời xa anh. Khi bạn đi tới khách sạn sau lưng tôi và đám đàn ông đó, có bao giờ nghĩ về tôi không? Ồ, đúng rồi, chắc là có. Dù sao tiền phòng vẫn là bạn lấy của tôi. Làm sao anh biết? Anh yêu, hãy nghe em giải thích. Em buộc phải làm thế. Em bị ép buộc. Bỏ qua sự thật. Chẳng lẽ anh không có một chút sai lầm sao? Anh không ở bên cạnh em khi em muốn nhất. Anh vẫn là đàn ông chứ? Chết đến đâu rồi, vẫn đang tìm cớ, vớ vẩn. Trực tiếp một đao chém hắn. Liễu Như Yên lăn ra thật xa. Lúc này bầu trời bỗng nhiên lên một tiếng sấm sét. Một luồng ánh sáng khác từ trên trời chiếu xuống. Đám thây ma dày đặc hiện ra trong sân trường. Trò chơi ngày tận thế chính thức mở ra chương mới. Lúc này giữa mái nhà, một hộp đồng, chiếc hộp của đất đang lặng lẽ đặt ở đó. Bước nhanh về phía trước để mở nó ra. Bên trong bật lên 3 thứ áo khoác phòng thủ sơ cấp. Mất huyết thanh miễn dịch virus. Thuốc tăng cường màu xanh. Trương Nhất tăng cường viên thuốc nuốt một ngụm. Trong cơ thể lập tức phun ra một sức mạnh mãnh liệt. Sau đó mặc áo khoác phòng thủ, đặt huyết thanh miễn dịch vào, cầm dao chạy xuống lầu. Chưa đi được mấy bước, Trương Nhất đột nhiên bị chóng mặt. Chúc mừng ký chủ đạt được thần cấp dị năng cướp đoạt. Cũng có thể mô tả có thể vô hạn khôi phục tất cả các khả năng khác, cướp của cải của người khác. Sau khi nâng cấp có thể trực tiếp bỏ đi dị năng của người khác. Đây là ngón tay vàng của tôi. Ha ha ha. Trong ký ức, sau ngày tận thế, toàn bộ người thức tỉnh của Tô Đại không nhiều lắm. Ấn tượng hơn, chỉ có đời sau xưng là Hắc của Phủ Tuyết Thành Nữ. Là người sở hữu sức mạnh xét cấp AC, bởi vì giọng hát ngọt ngào khí chất trong sáng. Được coi là một trong 4 hoa hậu của Đại học Tô Châu. Tôi phải đi tìm hắn ta trước để sao chép lại sức mạnh. Mọi dị năng cấp EC trong đời sau đều là một bên bá chủ, cho dù có mò kim đáy bể cũng phải tìm được hắn. Vừa xuống lâu, mấy cái thây ma lập tức hú lên vây quanh. Trương Nhất theo tay lên dao rơi xuống, cắt đầu một thây ma bay đi. Lập tức mượn thế lẻn ra khỏi vây quanh thây ma, chạy ra ngoài. Cứu với. Bên cạnh một chiếc xe, một cô gái có khuôn mặt đẹp hơn đang bị một con thây ma xé xác. Một cái đùi đã bị ăn máu chảy ra. Xem cảnh này, Trương Nhất không nghĩ nhiều, cầm dao chạy tới. Cứu tôi với. Muốn gì cũng được. Hắn chưa nói xong, Trương Nhất trực tiếp một đao đánh tới đây. Xin lỗi, bạn bị nhiễm bệnh. Tôi không thể cứu bạn, cho bạn một chuyến đi vẫn được. Sau đó ngồi xuống xe. Bắt đầu tại ký túc xá nơi có mưa huyết thanh. Lúc này toàn bộ tòa nhà ký túc xá đều đã thất thủ. Nhìn ra khắp nơi đều là thây ma. Có một sự náo động lớn như vậy, cũng không biết mưa huyết thanh còn ở trong ký túc xá không. Nếu không có thì phiền phức. Lúc này, một cô gái nhỏ nhắn ở cầu thang đang trở về, liều mạng đập vào thây ma. Trương Nhất có chút bất ngờ. Sau đó, 2 dòng chữ nhỏ xuất hiện trên đầu cô gái. Dị năng các bạn. Giá trị tài sản 5. Là một dị nhân đã thức tỉnh. Quả nhiên đã thức tỉnh. Được rồi, cô gái cũng nhìn thấy rồi. Trương Nhất ném ra bình xăng đen thây ma quét bay. Chạy tới trước xe. Bạn học mở cửa ra. Xin hãy đưa tôi đi cùng. Này, một nụ cười trên khuôn mặt. Một cơ hội để làm lại. Cái này không phải tự mình đưa đến cửa sao? Sau khi cô gái lên xe, Trương Nhất thầm trong lòng xử lý. Phát hiện đối tượng săn mồi. Phụ khoa đối phương dị năng hoặc cướp đoạt tài sản của đối phương. Vui lòng chọn dị năng phụ khoa. Trong nháy mắt, dị năng địa cấp đến tay. Cảm ơn anh trai. Làm tôi sợ chết khiếp. Đây là ngày tận thế sao? Trương Nhất không trả lời câu hỏi.
Bạn có biết Tiết Thành Vũ không? Vâng, tất nhiên rồi. Chúng tôi là một ký túc xá. Bạn có biết cô ta đang ở đâu không? Tôi nhớ hôm nay cô ấy đi xem ảnh của chú cô ấy. Là người mẫu bia rồi. Ngay cạnh tòa nhà truyền hình phía Bắc. Tôi có thể đưa bạn đi, nhưng bạn phải giúp chỉ đường. Đưa tôi đi tìm Tiết Thành Vũ. Được rồi, không vấn đề gì. Trong studio này, Tiết Thành Vũ đang cuộn tròn trong góc run rẩy. Đừng sợ. Chú sẽ bảo vệ bạn. Cảm ơn chú. Thành Vũ, đến trong lòng tôi sẽ không sợ hãi nữa. Chú sẽ yêu thương bạn. Nhìn thấy Lưu Thành Ngọc kia mang theo điên cuồng, Tiết Thành Vũ vào trong lòng càng thêm hoảng sợ. Ôi, Thành Vũ, có phải bạn không nghe lời rồi không? Tôi đã thay tạ cho bạn khi bạn còn nhỏ. Ôm một chút có vấn đề gì không? Chú ơi, đừng như vậy. Thì thầm, đây là ngày tận thế rồi. Bạn không thể giúp tôi một lần được không? Này này, Lưu Thành Ngọc vừa nói vừa nhảy lên. Đừng qua đây, đồ xúc sinh. Nhỏ tiếng chút, được không? Bên ngoài toàn là quái vật ăn thịt người. Thay vì bị lũ quái vật ăn thịt, tốt hơn là cho tôi phải không? Ngay khi Lưu Thành Ngọc muốn cưỡng ép, cửa phòng bị đá văng ra. Nữ nhân của tôi bạn cũng dám đợi, thật là muốn chết. Ai cho các bạn vào? Đây là studio của tôi, ra khỏi đây ngay. Mệt mỏi nói nhảm, Trương Nhất trực tiếp rút dao. Lúc này Thành Vũ còn đang khóc. Đứng dậy nhảy vào lòng Trương Nhất. Chúng ta có quen không? Vừa nãy tôi chỉ là bị bợm cứu bạn thôi. Không cần đâu, nhưng bạn đến đúng lúc. Lấy đi. Năng lượng tái tạo thành công, giành được quyền năng sấm chớp kiểm soát cấp độ 4. Chuyện này bên cạnh Lý Tiểu Ngư ít nhiều giống như ăn thức ăn cho chó, đồng thời trong lòng dường như đã đưa ra một quyết định nào đó. Sau đó Trương Nhất theo chỉ nhờ đến một khu nhà sang trọng, tìm một cái tổ biệt thự ở cổng cộng đồng làm căn cứ tạm thời, sắp xếp Thành Vũ để lại trong biệt thự, sắp xếp những gì có thể sử dụng, sau đó mang theo Lý Tiểu Ngư đi đến nhà khác để thu thập vật tư. Khi Trương Nhất nói với Lý Tiểu Ngư là người thức tỉnh dị năng, cô ấy nhảy thẳng lên vì phấn khích. Tôi là người thức tỉnh. Thảo nào sức lực của tôi trở nên lớn như vậy. Vậy Thanh Ngư cũng là người thức tỉnh sao? Phải, cô ta là dị năng lôi điện. Sau đó hai người ở tiểu khu bận rộn hơn nửa ngày, cuối cùng cũng dọn sạch xác chết, đồng thời cũng tìm được rất nhiều vật tư. Thành Vũ cũng lấy vật tư trong thành trì, sắp xếp xong rồi. Những vật tư này đủ cho 3 người dễ dàng ăn trong 2 tháng. Sau bữa ăn, Trương Nhất hỏi Thành Vũ về Thanh Ngư. Bạn có thể tự kiểm soát được rắc rối không? Chúa ơi! Cái gì? Tôi không biết. Sau đó Trương Nhất và Tuyết Thành Vũ giải thích. Để tôi thử xem, tôi cũng không biết có được không. Rồi Tuyết Thành Vũ nhắm mắt lại, hơi thở cảm nhận nhanh, toàn thân nổi lên lụa điện, nâng lòng bàn tay lên đánh một tia sét ra ngoài. Tài năng rất tốt. Tối nay hai người thay nhau canh gác đi, tìm thấy thây ma thì cố gắng giết càng nhiều càng tốt. Cẩn thận đừng tạo ra tiếng động quá lớn, quá nhiều thây ma. Vào ban đêm, tầm nhìn của thây ma sẽ bị tắt, nhưng thính giác sẽ tăng lên rất nhiều. Vâng thưa ngài, hứa sẽ hoàn thành nhiệm vụ. Buổi tối, Thành Vũ và Lý Tiểu Ngư canh gác trên ban công. Thành Vũ, bạn và anh trai Trương Nhất ở bên nhau bao lâu rồi? Tại sao tôi không nhận ra điều đó? Tôi có bạn trai rồi. Tôi và Trương Nhất không hẹn hò, chỉ mới gặp qua vài lần thôi. Làm sao có thể? Vậy tại sao anh ta lại liều mạng để cứu bạn? Tôi và anh ấy thực sự chỉ gặp nhau vài lần thôi. Và anh ấy có bạn gái. Liễu Như Yên, hẳn là bạn cũng đã gặp qua rồi. Trông rất đẹp. Đó không phải là Trà Xanh sao? Sao anh trai Trương Nhất lại thích cô ta? Nghe nói hắn có thể cùng lúc chơi với 800 người. Chơi mà không rời gió. Ngay đây, khi nói về chiến tích trước đây của Liễu Như Yên, một tên, người đàn ông mập mạp như núi đang trên đường phố, trong miệng để lại nước đen hôi thối. Và hướng đi của anh ấy chính là khu phố nơi 3 người Trương Nhất ở. Lúc này, hai cô gái vẫn đang vui vẻ thảo luận thành tích đáng tự hào trước đây. Tiểu Ngư đột nhiên phát hiện ở cửa tiểu khu có người đứng chờ. Loại nổ cấp 3 tấn công không cao nhưng cực kỳ nguy hiểm. Bị thương sẽ xảy ra nổ mạnh, gây hại cho tất cả các sinh vật trong phạm 6 sinh vật. Chỉ thấy người đó trong miệng không ngừng chảy ra chất lỏng màu đen, như là một xác chết khổng lồ bị ngâm trong nước đến khi đầy hơi, rất kinh khủng. Sau đó hai cô gái lặng lẽ xuống lầu, ở khoảng cách không đến 20 mét từ xác chết béo đó. Thanh Vũ từ lòng bàn tay, sấm sét bao bọc về phía xác sống. Đầu của thây ma mập mạp kia lập tức bị khử trùng, sau đó ngã thẳng xuống. Nhưng vẫn chưa chờ cô gái tốt ăn mừng chiến thắng, cái xác kia bỗng nhiên nhanh chóng nở ra. Tiếng động này toàn bộ thân thể đều nổ tung, một vài chiếc xe đậu ở đó cũng lần lượt có tiếng còi báo động. Điều này dẫn đến từng thây ma đột nhiên báo cảnh sát, tìm kiếm nguồn sinh khí hú hét xông tới. Mẹ nó, cái gã to béo này là một quả bom.
May mà tôi không đánh nhau với anh ta, nếu không sẽ bị hắn nhảy chết. Chạy đi. Lập tức Thành Vũ cũng không ngần ngại, cùng Lý Tiểu Ngư chạy về phía tòa nhà biệt thự. Nhưng mà trong đám thây ma kia có mấy con chạy rất nhanh, chẳng bao lâu đã đuổi kịp hai cô gái. Trong thời điểm quan trọng này, một miếng dưa hấu bọc trong sấm sét, mang theo ánh sáng lạnh lẽo trên bầu trời, cắt bay đầu của hai thây ma phía trước. Các người canh cửa, đừng để thây ma vào và phá hủy nguồn cung cấp. Wow, anh trai đẹp trai quá. Người đẹp có để ý đến lời khen của Tiểu Ngư. Trương Nhất hướng về đám thây ma giết. Sau khi giết vài xác chết, Trương Nhất liền hoàn toàn thu hút sự chú ý của bọn zombie, sau đó chạy về phía cửa chính. Trương Nhất rất nhanh đã đến bên cạnh chiếc xe. Không có điện trong tay, phá hủy hệ thống báo động xe ngay lập tức. Bọn thây ma mất đi sinh nguyên cũng lần lượt ngừng hoạt động, đứng tại chỗ. Chỉ còn lại ở sau lưng Trương Nhất. Đuổi theo, Trương Nhất lấy lùi làm tiến, lùi lại. Mười mấy phút sau, cuối cùng cũng giết sạch tất cả thây ma. Lúc này Thành Vũ đi đến trước mặt Trương Nhất, cắn chặt môi đỏ tự trách mình cúi đầu. Xin lỗi, tất cả là lỗi của tôi. Đừng tự trách mình, đó là sự sơ suất của tôi. Tôi không ngờ đó chỉ là ngày đầu tiên zombie sẽ tiến hóa thành loại nổ cấp 3. Các bạn về trước đi, tôi đến gần đó kiểm tra một chút. Nhưng Trương Nhất vẫn chưa đi, chỉ thấy một chiếc xe tải lớn chậm rãi chạy tới, dừng lại bên cạnh họ. Hai người nhảy từ trên xuống. Bạn ơi, kỹ năng tốt. Tôi tên là Anh Hổ, hắn tên là Tiểu Sơn. Chúng tôi vừa tìm kiếm những người sống sót. Nghe thấy bên này có động tĩnh thì đến xem. Trương Nhất gật đầu đáp lại. Lập tức phát hiện Tiểu Sơn là một người bình thường và anh Hổ này là một người thức tỉnh. Cánh tay sắt, giá trị tài sản âm 100. Là rác rưởi. Dị năng bình đẳng chỉ có S, thấp hơn Lý Tiểu Ngư 2 cấp. Các bạn có muốn đi với chúng tôi không? Bây giờ thế giới rối loạn rồi, cùng nhau nhiều người mạnh mẽ, hy vọng sống sót cũng phải lớn hơn một chút. Anh Hổ vừa nói thật thà, ánh mắt thì thỉnh thoảng hướng về Thành Vũ. Trên người hai nữ quét qua quét lại. Cảm ơn. Chúng tôi vẫn thích ở một mình. Đại huynh đệ đừng như vậy. Bạn cũng thấy rồi, những thây ma này mỗi ngày càng nhiều, chỉ 3 người các bạn sẽ khó sống sót. Chúng tôi còn tích trữ rất nhiều thứ, một ngày 3 bữa ăn uống no, ăn mấy năm cũng không có vấn đề gì. Cái này đầy một xe tải. Nếu không tin, tôi sẽ cho bạn xem. Thật sao? Đừng nói dối tôi. Anh Hổ vừa đi vừa nói. Tôi nói dối bạn không? Bạn xem sẽ biết. Đột nhiên cánh tay của anh Hổ lộ ra ánh kim loại. Biểu cảm đơn giản và trung thực ban đầu cũng biến thành sát ý. Trong đó, chỉ thấy một thân điện quang lóe lên. Phát hiện của anh Hổ, cánh tay sắc của hắn bỗng nhiên không khống chế được. Ông chủ, có gì đó kỳ lạ. Tay tôi không làm việc nữa. Dưới sự ngạc nhiên, anh Hổ hét vào nóc xe. Thật là rác rưởi. Một bóng đen, một cái đầu sói cao cách 2 mét. Con quái vật đi ra. Dưới cái nhìn của Trương Nhất, trên đầu người sói hiện lên 2 dòng chữ nhỏ. Dị hóa các bạn có thể dịch chuyển. Giá trị tài sản 16,0. Nhìn thấy sức mạnh và sự giàu có, Trương Nhất hơi có chút bất ngờ. Giá trị tài sản 16.000, có thể nói là một con cừu béo thật sự. Nhóc, dị năng bạn thức tỉnh trông có vẻ tốt nhỉ. Cho bạn cơ hội quỳ xuống với lão tử. Hai cô gái đó, tôi sẽ để lại cho bạn một cái sau khi trang trí. Không chết, lão tử chưa từng nếm qua thịt người của người thức tỉnh. Mùi gì vậy? Ha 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 ha. Nửa giờ trước khi xác sống im lặng bùng phát, tôi không có kế hoạch dự trữ, mà là cầm con dao dưa hấu trên bàn, đi thẳng đến tòa nhà giảng dạy. Chỉ vì kiếp trước tôi bị bạn gái hãm hại, gãy chân, ném tôi vào đám thây ma. Tôi nhất định sẽ làm nổ tung các bạn. Lúc này, người sói thú hóa trước mắt lại uy hiếp Trương Nhất đầu hàng và yêu cầu đưa cho hai cô con gái thực hiện cải tạo nội thất sang trọng. Đối mặt với mối đe dọa của người sói, Trương Nhất trong nháy mắt ôm lấy anh Hổ kia nhấc lên, đồng thời trong lòng thầm niệm: Phủ Khoa cũng có thể thành công đạt được dị năng, cứu tôi. Thấy vậy, người sói kia đột nhiên phát lực hướng về phía Trương Nhất. Trương Nhất vung tay liền đem anh Hổ hướng người sói ném đi. Người sói không hề chậm, tìm tấm ván bùn đã chặn anh Hổ, tiếp tục giết. Cơ thể bị điện giật, kiểm soát con dao dưa hấu và bắn vào mắt người sói. Chỉ thấy tia lửa bắn tung tóe, con dao dưa hấu bị bắn bay. Nhóc con vô dụng, lão tử bất khả xâm phạm. Ha ha ha. Sau đó người sói cười điên cuồng mấy lần. Trương Nhất hừ lạnh một tiếng phát động lực lượng tăng đủ, đấm vào người sói. Người sói bị bắn bay bởi con dao số. Sau đó Trương Nhất khống chế sét điện, cói người sói trong nháy mắt. Người sói giống như một quả bóng sắt lớn cuốn trong thép, rơi xuống đất, thổi lên một mảng bụi lớn. Trương Nhất điều khiển một tia sét đánh mạnh vào quả bóng sắt.
Dưới tác động của dòng điện lớn, người sói hoàn toàn mất khả năng kháng cự. Trương Nhất mặt không chút biểu cảm đi đến trước mặt người sói, thầm nghĩ. Xin vui lòng chọn cướp đi sức mạnh hay sự giàu có. Cướp của cải. Cướp của cải, thành công đạt được 17.000 điểm tài sản vật tư. 1.000 điểm còn lại của cải dân số do thiếu trình độ kỹ năng, không thể cướp bóc. Vui lòng chọn nơi lưu trữ vật tư. Đặt nó trong biệt thự thành trì đi. Vui lòng kiểm tra càng sớm càng tốt sau khi chuyển hàng. Lúc này người sói yếu ớt cầu xin đại ca. Xin hãy tha mạng cho tôi. Tôi sẽ theo bạn. Cái gì cũng nghe lời bạn. Xin lỗi, bạn không còn giá trị gì với tôi nữa. Ngay lập tức của bóng sắt lớn không được niêm phong trở lại, làm nổ tung người sói ngay lập tức. Trương Nhất ca ca, không bị thương phải không? Lý Tiểu Ngư mang gậy bóng chảy tới. Đồng thời tay kia, con kéo một người đàn ông to lớn đã bị đánh đập tàn tật. Yên tâm, tôi ổn. Trương Nhất nhìn của bóng nói, giết đi. Giữ lại cũng không có tác dụng gì đâu, tôi đến giết sao? Sao không xuống tay được? Đối mặt với ánh mắt lạnh lùng của Trương Nhất, Lý Tiểu Ngư sợ. Nó lắp bắp, tôi biết rồi. Lập tức Lý Tiểu Ngư cắn răng, cầm cây gậy bóng chày đưa đại hán đi gặp thượng đế. Trương Nhất xoa cái đầu nhỏ của Lý Tiểu Ngư để an ủi. Muốn sống sót trong ngày tận thế, bạn phải làm bẩn tay mình. Nếu không người chết chính là bạn. Trong những ngày cuối cùng, bạn thậm chí có thể thương hại nhưng chỉ không thể thương hại người khác. Tận thế nhân tâm còn đáng sợ hơn cả tai họa. Sau một thời gian ngắn liên lạc, Trương Nhất phát hiện Lý Tiểu Ngư biểu hiện còn tốt hơn dự kiến, ý thức chiến đấu rất mạnh. Lập tức đều nghe lời anh trai Trương Nhất. Sau đó Trương Nhất mở cửa thùng hàng phía sau xe tải. Bên trong có rất nhiều người sống. Chắc là họ bị người sói bắt, hoặc là mang về làm nô lệ, hoặc là dùng làm thịt tươi. Chẳng mấy chốc, những người này đã được giải cứu. Cảm ơn bạn đã cứu chúng tôi. Khi bị con quái vật đó bắt được, tôi tưởng là chết rồi. Đại ca, con quái vật đó rất mạnh, đi thôi. Trễ rồi, bị bắt thì mất mạng. Phải, đi thôi. Một đám người nói xong liền chạy trốn. Trương Nhất đấm vào xe, nơi bị đánh lõm xuống một cái hố lớn. Anh ấy phớt lờ đám đông, lạnh lùng nói, tôi cho phép các bạn đi sao? Mặc dù con quái vật bắt các bạn đã chết, nhưng các bạn sẽ chất tất cả xác chết quanh đây lên xe, cùng nhau mang đi mới được. Làm chút việc thì có thể đổi lại một mạng. Tôi nghĩ chắc là rất có lợi. Cả đám người nghe xong vẻ mặt rất thú vị, nhưng không ai có ý định làm điều đó. Tại sao chúng tôi phải nghe lời bạn? Chúng tôi không phải nô lệ của bạn. Tại sao chúng tôi phải làm những gì bạn nói? Tôi không làm đâu. Chính là tiền lương đều không cho thì muốn dùng vô ích. Tôi cũng không làm việc có thể cho tiền hoặc cho ăn. Tôi đã thêm một chút sức lực cũng không có. Và để tôi nói về xác chết, vẫn không phải người. Tôi là con gái mà. Bạn đã cứu chúng tôi, nhưng xin hãy tôn trọng nhân quyền của chúng tôi. Chúng tôi đều là người tự do, được hưởng các quyền con người. Người trẻ phải học cách làm người. Nếu không sau này chịu thiệt như thế nào cũng không biết. Rất nhiều người trong chúng tôi, bạn có thể làm gì chúng tôi? Một đám người ồn ào nói chuyện với Trương Nhất. Lý Tiểu Ngư bên cạnh không vui nữa, tức giận nói, đám người các bạn còn muốn mặt mũi sao? Anh trai Trương Nhất đã cứu mạng các bạn, chỉ giúp vận chuyển thi thể đi thôi. Các bạn đã nói là lợi dụng rồi. Nếu bị con quái vật đó bắt, tôi sợ các người chết như thế nào cũng không biết. Cô gái nhỏ, ở đây không có chỗ cho bạn nói chuyện. Tôi đã cầu xin anh ấy cứu sao? Là do anh ta bao đồng, được không? Nhìn thấy thế giới nâng cấp, Trương Nhất đi một chút, một cái liền đưa người phụ nữ lên không trung. Sau khi những người này được cứu, không những không cảm ơn Trương Nhất thật tốt, ngược lại còn châm biếm hắn. Mở một cái nhìn sâu sắc, một cái liền đưa người phụ nữ lên không trung, nói tôi can thiệp phải không? Vậy thì đi chết đi. Người phụ nữ không chờ đợi cầu xin lòng vừa dùng sức thì bóp nổ tung. Mọi người trực tiếp bị loại dưới một cảnh trước mắt. Nhút nhát không dám nói nữa. Cho các bạn 10 phút. Hoặc là đưa tất cả các thi thể gần đó vào xe và kéo đi, hoặc là biến thành thi thể bị tôi ném vào xe kéo đi. Chọn một cái đi. Đoàn người hiện tại hồn vía lên mây, vội vàng lăn và bò để mang xác chết đi. Chẳng mấy chốc, các thi thể đã được dọn dẹp sạch sẽ, ngay cả mặt đất cũng bị lau sạch sẽ. Có ai biết lái xe không? Tôi sẽ để bạn đưa mọi người đi cùng. Tôi không quan tâm các bạn đi đâu, càng xa càng tốt, nhưng tốt nhất là đừng đi quá nhanh, đừng làm ồn quá nhiều. Nếu không, đừng trách tôi không nhắc nhở các bạn. Sau đó mọi người chen chúc lên xe. Ngay khi đạp ga, nó sẽ biến mất ở cuối đường cao tốc. Trương Nhất thấy vậy thở dài. Phát ra tiếng động lớn như vậy, ai biết có bao nhiêu thầy má sẽ bị thu hút trên đường đi. Bây giờ điều kiện đường xá vốn rất tệ, nếu bị buộc phải dừng xe, vậy thì họ chỉ có thể chờ chết thôi.
Sau đó Trương Nhất liền gọi hai nữ hướng biệt thự đến tổng khu. Khi ba người trở về biệt thự, vừa mở cửa là chỉ thấy rất nhiều đồ tiếp tế. Thịt, trứng, sữa, trái cây, đồ ăn nhẹ, đồ uống, xong nồi, mọi thứ. Có vẻ như người sói kia chắc là đã lục soát mấy cái siêu thị nhỏ. Giá trị tài sản 17.000 điểm là mạnh. Tất cả đứng yên làm gì, sắp xếp đi. Sáng hôm sau, Trương Nhất sắp xếp Tiết Thành Vũ tiếp tục sắp xếp vật tư tại căn cứ. Sau đó tìm một chiếc xe máy, đưa Lý Tiểu Ngư đến hiệu thuốc, bắt đầu không tệ. Không lâu sau liền quét đến đầy đủ 20 mấy túi thuốc. Nhưng Trương Nhất lại không vui chút nào. Cài đặt nửa ngày, thậm chí một nửa trên quầy còn chưa lắp xong. Chưa kể bên trong hiệu thuốc còn có một nhà kho nhỏ, giá như có sức mạnh không gian. Sau đó Trương Nhất để Lý Tiểu Ngư đến nhà kho và chuyển tất cả thuốc ra ngoài. Chạy ra đường tìm xe tải để kéo. Không xa đâu, thấy một chiếc xe tải lớn đậu bên đường. Sao nhìn quen vậy? Chiếc xe tải này không phải là chiếc tối qua sao? Nhưng chuyện trên xe không còn ai nữa. Có vẻ như những người hôm qua đã bỏ trốn. Hoặc là bị thầy ma ăn sạch sẽ. Liên tiếp quét sạch hơn 10 hiệu thuốc. Xe tải lớn chỉ vừa đủ tại chưa đầy một nửa. Tìm hiệu thuốc dễ dàng, nhưng công việc vận chuyển thực sự quá mệt mỏi. Ngay cả khi cả hai đều có sức mạnh để tăng sức mạnh, vẫn còn mệt. Quên đi, hôm nay không làm nữa, về nhà đi. Đều nghe lời anh trai Trương Nhất. Khi về đến biệt thự, Lý Tiểu Ngư liền trực tiếp về phòng nghỉ ngơi. Thành Vũ chậm rãi đến trước mặt Trương Nhất. Nhẹ nhàng thì thầm nói vất vả rồi. Tôi sẽ giúp bạn mà sắc thư giãn đi. Ô. Đời trước, Trương Nhất nhìn thấy Thành Vũ nhưng là muốn nằm trên mặt đất. Sợ đối phương một sét đánh 5 roi liên tiếp ném tới đây, giết hắn. Bây giờ đang tự xoa bóp cho mình. Trong lòng không nói ra được một trận thỏa mãn. Trương Nhất trở lại phòng ngủ, trong lòng cũng đang suy nghĩ. Ba người cuối cùng là quá ít, một ít sức chiến đấu không thiếu. Nhưng những người làm thì quá thiếu. Có vẻ như chúng ta phải nhanh tay tìm một dị nhân không gian, khôi phục lại sức mạnh của hắn mới được. Nhưng không gian có thể rất hiếm. Không ai không phải là một kho báu quyền lực lớn. Sau một ngày, Trương Nhất cùng Lý Tiểu Ngư lại đi ra ngoài. Hôm nay chỉ có hai mục đích. Đầu tiên là tìm một chiếc xe chở dâu để kéo lại lốc dự phòng. Tiếp theo là tìm kiếm những người thức tỉnh còn lại. Hai người đến trạm xăng tách ra hành động. Đây là một vài người sống sót. Nhìn về phía Lý Tiểu Ngư, mắt sáng lên. Hôm nay may mắn quá. Con gặp phải một sản phẩm đẹp, người đẹp. Một mình ở bên ngoài rất nguy hiểm. Bạn không biết sao? Tôi ở đây với chồng tôi. Không phải một mình. Cô gái xinh đẹp, hay là sau này đi cùng nhau thì sao? Nấu bữa ăn của bạn. Ở hiện tại, chỉ có người chồng rác rưởi của bạn không thể nuôi sống bạn. Lý Tiểu Ngư nghe vậy sắc mặt lạnh xuống. Trực tiếp một cước đá hắn bay đi. Bạn mới là rác rưởi, cả nhà bạn đều là rác rưởi. Người đàn ông đầu trọc đứng dậy. Dưới cơn đau, mồ hôi lạnh chảy xuống trán. Bạn cũng giống như người thức tỉnh, mắt nhèo lại. Chỉ thấy đầu trọc rút dao găm ra, trực tiếp lao về Lý Tiểu Ngư. Tiểu Ngư đã chuẩn bị sẵn sàng, trực tiếp xoay người tránh khỏi. Nhưng bàn tay lại xoay một cái uốn cong, lại đến với Tiểu Ngư. Khi Lý Tiểu Ngư phát hiện ra, bàn tay đã gần trong tầm tay. Muốn tránh đã không kịp rồi. Người đầu trọc. Vũ khí chế tạo coi như bị chặn rồi. Vũ khí cũng sẽ tự động theo dõi mục tiêu, cho đến khi đánh trúng mục tiêu, ngay khi bàn tay sắp đâm vào. Đột nhiên đứng yên. Cứ như vậy lặng lẽ trôi nổi trong không khí. Làm sao có thể như vậy? Bạn đã làm gì? Dị năng cấp bạn. Trương Nhất lóe lên đến Lý Tiểu Ngư còn sống, nói sau này. Lần đầu tiên phải bổ dao, đừng cho đối phương cơ hội thở. Có rất nhiều loại năng lực. Đừng để khi đâm cũng không biết. Hiểu rồi, chồng. Tôi thành chồng bạn từ khi nào? Sao tôi không biết? Không phải ai cũng nói cứu mạng là vô ích đâu. Chỉ có thể lấy thân báo đáp sao? Bạn đã cứu tôi 2 lần rồi, bây giờ tôi mới làm vậy. Đã rất dè dặt rồi, được không? Báo ân cũng không nhất định phải hiến thân báo đáp. Không phải còn có thể làm trâu làm ngựa sao? Anh trai, bạn muốn tôi làm trâu hay làm ngựa? Người đàn ông đầu chọc run rẩy nhìn Trương Nhất. Đến bây giờ, cho dù là kẻ ngốc cũng biết gặp phải kẻ mạnh. Đại ca, tôi sai rồi. Hai người đừng thể hiện tình yêu nữa. Xin hãy tha mạng cho tôi. Cho Long Hổ một cái mặt mũi. Sếp tôi là Hổ Gia, cũng là người thức tỉnh. Long Hổ giúp Hổ Gia. Trong trí nhớ của Trương Nhất hình như có thế lực tốt như vậy. Tạm thời tha cho bạn không chết. Đi thôi, đưa tôi đi gặp ở lâu Hổ. Lúc này, đầu chọc dẫn hai người Trương Nhất đến một khu nhà cao tầng. Cái nào? Hổ Gia ở tầng 5, ông ấy sẽ rất vui khi gặp bạn. Hổ Gia, điều tôi ngưỡng mộ nhất là những người như bạn. Trên bề mặt đầu chọc có vẻ như cúi đầu chào. Nhưng tôi cũng không ăn bánh trung thu một lần. Không cần bạn dẫn đường, tôi biết phải đi đâu. Giá trị của bạn đã hết rồi. Đồng thời trong lòng thầm niệm xử lý. Trực tiếp sao chép một cái. Lập tức một tay địch thủ bay ra, trực tiếp xuyên qua cổ họng của đầu chọc.
Sớm thôi, hai người đến một quán bar tên là Huyết Hoàng hậu. Người canh cửa đi qua đây. Hai người làm gì vậy? Để lại người phụ nữ. Có lẽ đại gia vui vẻ còn có thể để lại cho bạn một cái mạng nhỏ. Xong, hai người liền sắc híp mắt nhìn lên nhìn xuống Tiểu Ngư. Trương Nhất để ý, bọn họ trực tiếp bằng tay ném ra, lập tức đưa hai tên lên Tây Thiên. Bạn chơi ở cửa, đừng thả người ra. Nói xong rồi một mình đi vào. Giết trên đường đi. Tất cả những gì còn lại trên đường là máu và xác chết. Chớp mắt liền đến lầu 4 nhưng bị một người đàn ông mạnh mẽ chặn lại. Đây không phải là nơi bạn nên đến. Tôi có thể không theo đuổi. Bạn đã giết lính của tôi. Bây giờ tôi còn có thể tha cho bạn một mạng chó. Nhìn về phía đỉnh đầu của người đàn ông mạnh mẽ. Một cơ thể thép. Tài sản cấp Anh trị giá 2.000. Là cực cấp sao? Vẫn là thân thép cực kỳ hiếm. Xe tăng hình người hoàn chỉnh này là kẻ thù. Nghĩ đến đây, dùng dao găm sợ hãi đâm qua. Người đàn ông mạnh mẽ toàn thân lộ ra ánh kim loại. Cứ để bay đến. Đầu tiên xây dựng những tia lửa trên cơ thể. Nhưng ngay cả da cũng không mở được. Người sắt nắm lấy con dao găm. Đây là dao găm của lão Tam. Bạn lấy con dao này ở đâu vậy? Tất nhiên là lấy từ xác chết. Vẫn là một cái đầu hói lớn. Nhưng bạn yên tâm, phương pháp giết người của tôi rất tinh tế. Hắn đi rất bình yên. Bạn dám giết lão Tam? Tôi sẽ cắt từng cái xương của bạn ra và nghiền nát chúng. Người sắt cầm lên và lao tới, đấm vào nắm đấm kim loại. Trương Nhất không dám nghênh đón, chỉ có thể né tránh liên tục. Thế nào rồi? Lão tử có mạnh mẽ lắm không? Tôi đột nhiên đổi ý không muốn giết bạn nữa. Bạn đã giết lão Tam. Vậy thì thay thế vị trí lão Tam. Hãy đến ủng hộ lão tử đi. Yên tâm, công nghệ của lão tử là hạng nhất, chắc chắn làm cho bạn hài lòng. Trương Nhất trực tiếp sững sờ. Hắn không nghĩ ra, người sát trước mắt này sẽ chơi như vậy. Nghĩ về hình ảnh đó, Trương Nhất cảm thấy toàn thân chấn động. Đừng có la lên. Tiếp tục chạy đi. Bạn càng đấu tranh, tôi càng phấn khích. Chương trình chỉ mới bắt đầu. Người sát cười điên cuồng lao về phía Trương Nhất lần nữa. Trương Nhất lại không né tránh, đứng đó bất động. Người sát do dự không biết có nên để lại chút sức lực để không bị một đấm giết chết. Đột nhiên toàn thân cứng đờ, cứ như vậy đóng băng ở chỗ cũ. Sức mạnh của bạn rất mạnh, nhưng không phải bất khả chiến bại. Sét có thể dễ dàng kiềm chế bạn. Thật không may, tôi vừa có một tia chớp. Thua không oan. Còn gì nữa không? Quên đi, tôi sợ bạn nói chuyện làm tôi ghê tởm. Lập tức trong lòng thầm nghĩ. Phát hiện đối tượng cướp bóc, vui lòng chọn hướng cướp bóc. Tôi phải làm lại tất cả để có thể cướp bóc thành công của cải. Nhận thành công 2.000 điểm vật tư để cất giữ biệt thự. Vui lòng kiểm tra kịp thời. Sau đó Trương Nhất hỏi đại huynh đệ. Tôi vẫn rất muốn nói ra, hai anh em các bạn đang chơi thật đấy. Đó là bạn ở trên đó hay anh ta ở trên đó? Phải có một vết thương. Này, nói xong điều khiển một tia sét rơi xuống. Đại hán trực tiếp biến thành cặn bã. Sớm thế. Điều tôi không ngờ là hổ gia kia cũng không phản kháng kịch liệt, mà là không ngừng dập đầu nhận sai. Đại ca, tôi sai rồi. Làm ơn đừng giết tôi. Tôi có thể cho bạn bất cứ thứ gì bạn muốn. Cái gì cũng có thể lấy đi. Mọi thứ trong Long Hổ Bang đều là đại căn của bạn. Bạn xem đây có phải là mỹ lệ không? Một ngôi sao sắc đẹp cấp quận. Tôi tặng hắn cho bạn. Tôi đã gọi xong rồi, bạn sẽ thích. Trương Nhất giống như đột nhiên phát hiện cái gì. Hơi thở cũng trở nên dồn dập. Ngu Gia thấy vậy tưởng Trương Nhất động tâm rồi, bị phụ nữ giục ngã, còn không mau tới phục vụ vị đại ca này. Tôi không đi đâu. Bạn nghĩ tôi là ai? Tôi là một số ngôi sao nữ. Hắn là ai? Có xứng đáng với tôi không? Tôi không đi đâu. Chống lại bạn, bạn có biết đây là ngày tận thế không? Nếu không có lão tử, bạn đã là một thây ma rồi. Bạn nói gì thì làm. Nếu không, tôi sẽ đập vỡ tất cả các bạn thành thây ma. Tôi nghe lời bạn. Làm ơn đừng đánh vào mặt tôi nữa. Lập tức hắn liền hướng về phía Trương Nhất. Bạn phải làm chủ cho tôi. Không thể hung dữ như hổ gia được. Bạn phải đối xử tốt với người ta. Người ta là mở khóa, rất nhiều kỹ năng. Hãy để tôi chỉ cho bạn từng cái một. Nửa giờ trước khi thây ma tái sinh bùng phát, tôi không có kế hoạch gì cả, mà là cầm con dao dưa hấu trên bàn, chạy thẳng lên mái nhà. Chỉ vì kiếp trước đã hãm hại tôi, gãy chân, ném tôi vào đám thây ma. Tái sinh một lần, tôi nhất định sẽ bóp chết tất cả các bạn. Lúc này nữ diễn viên tuyến đầu mỹ lệ, chân mặc ren vớ màu đen, muôn mặt xấu hổ đang chuẩn bị cho Trương Nhất biểu diễn tài nghệ. Ai ngờ Trương Nhất tiến bộ thương hương tiếc ngọc, vẫy tay. Sau đó ánh mắt lại nhìn chằm chằm vào hổ gia, liếm liếm môi nói hổ gia. Tôi vẫn có hứng thú với bạn hơn, nếu không bạn đến đây.
Đại ca, đừng đùa, tôi một thân béo này lại không vào được mắt của bạn. Hổ ra một cái che lại phía sau, mặt sợ chết khiếp. Hắn thế nào cũng không ngờ Trương Nhất thích cái này. Đại ca, nếu bạn thích cái này, tôi có 2 người có cùng sở thích với bạn. Bạn đi giao tiếp với họ đi. Trương Nhất bước tới trước mặt Hổ ra, nhấc anh ta lên và hét lên, đưa nó đây. Phát hiện đối tượng săn mồi, vui lòng chọn hướng cướp bóc. Tôi phải làm lại tất cả. Thành công đạt được cấp độ tương tự không gian diện rộng năng lượng. Cướp của cải, thu được thành công 5 vạn điểm tài sản giá trị vật tư. Vui lòng chọn địa điểm chuyển hàng. Chuyển tất cả vào không gian rộng. Chuyển thành công. Xin vui lòng chú ý kiểm tra càng sớm càng tốt. Không gian hấp dẫn cuối cùng cũng đến. Vẫn là không gian diện rộng hàng đầu. Diện tích không gian nó to bằng 100.000 sân bóng đá. Đúng lúc này, Hổ ra hoảng sợ hét lên. Đồ của tôi đi rồi. Một cái gì đó trong không gian của tôi đã biến mất. Tất cả đi rồi. Là bạn làm đúng không? Trả lại đồ cho tôi. Trả lại đây. Đây là toàn bộ tài sản và sự phụ thuộc của hắn. Phải mất hàng trăm người để lấy lại nó. Tiền, hắn sẽ sống như thế nào nếu không có những thứ này? Nhà bếp, vì lợi ích của tất cả những gì bạn đã tích trữ cho tôi sẽ để bạn chết không đau đớn. Hổ ra phẫn nộ. Bạn sẽ không được chết bình yên đâu. Tôi làm quỷ cũng sẽ không bỏ qua cho bạn. Mong muốn của bạn có thể thất bại. Làm người đều không có cách nào. Làm ma thì đừng nghĩ nữa. Trương Nhất nói xong trong lòng bàn tay phun ra điện quang, trực tiếp đem Hổ ra thành một cái chết cặn bã. Một bên Mỹ Lệ nhìn thấy vậy trực tiếp sợ tiểu trong quần. Đại ca, làm ơn để tôi đi. Muốn tôi làm gì cũng được. Tôi sẽ có rất nhiều thủ thuật. Chắc chắn sẽ không làm bạn thất vọng. Đáng tiếc bây giờ bạn đã là hình dạng của người khác rồi. Nếu không tôi có thể cân nhắc không giết bạn. Nói xong Trương Nhất vẫn cho sét đánh. Đưa cô ta. Trở lại tầng 1, nhìn thấy 2 thi thể dưới chân Lý Tiểu Ngư. Chồng vừa rồi có 2 người muốn chạy. Bị tôi đánh chết rồi. Sao? Tôi giỏi lắm đúng không? Bạn có muốn thưởng không? Tôi thấy bạn có thể. Vậy tôi thưởng cho bạn đi mua sắm được không? Được rồi. Chồng, thật tốt bụng. Sau đó 2 người đến một cửa hàng. Lý Tiểu Ngư nhảy đến một cửa hàng quần áo. Vui vẻ bắt đầu mua không tệ. Trương Nhất trực tiếp vung tay lớn, đặt đồ của toàn bộ cửa hàng. Tất cả đều được lưu trữ trong không gian rộng. Lý Tiểu Ngư sợ đến ngây người. Đừng ngạc nhiên. Tôi đã đưa nó vào không gian của mình. Trở về rồi bạn chọn từ từ đi. Chồng tốt. Tôi nghe lời bạn. Sau đó Trương Nhất trực tiếp đem đồ đạc của toàn bộ cửa hàng đã chuyển sang trong không gian rồi lại đến cửa hàng phần cứng, nhà máy thép bệnh viện, nhà máy giấy, nhà máy gia vị, thư viện, nhà máy rượu, đi vòng quanh cho đến tối. Đi vòng quanh đến tối, Trương Nhất vẫn chưa hài lòng dừng lại. Khi 2 người trở về thành trì, Thành Vũ đã làm xong bữa ăn rồi. Trương Nhất không bận đi ăn. Lấy thép từ không gian rộng, điều khiển bằng lực điện từ, dán toàn bộ bề mặt biệt thự bằng cửa thép, biến biệt thự thành pháo đài thép. Làm hết, mới hài lòng trở về biệt thự ăn cơm. Sau bữa ăn lại, trong không gian vận chuyển lấy ra rất nhiều quần áo phụ nữ, cộng với một loạt các sản phẩm dành cho phụ nữ. Các bạn xem chọn đi. Ngoài ra buổi tối không cần canh gác nữa. Nói xong liền trực tiếp trở về phòng nằm. 2 cô gái thì vui vẻ chọn quần áo yêu thích của mình. Thành Vũ, bạn nói Trương Nhất có phải quá nghiêm túc không? Chẳng lẽ không có cảm giác gì với hai chúng ta sao? Tôi cảm thấy ổn. Hắn không quen với chúng ta lắm. Thân phận một chút là bình thường rồi. Nhẹ nhàng, điều này không bình thường chút nào. Bây giờ là ngày tận thế, đâu có ai không phóng túng dục vọng. Nhưng anh trai Trương Nhất đối với những chuyện này hình như không có chút hứng thú nào. Anh ấy rất giỏi, lẽ ra phải ăn sạch hai chúng ta từ lâu rồi mới đúng. Bạn cũng không biết xấu hổ. Điều này không phải chỉ có nghĩa là anh ta rất đặc biệt sao? Không giống như những con thú. Một quý ông đáng tin cậy. Ôi, này, Thành Vũ tinh khiết của tôi. Bạn nghĩ quá phiến diện rồi. Tôi ước gì anh trai có một chút động vật. Bám chặt, biến tôi thành của hắn. Bạn nói có khả năng nào không? Vì sao hắn không động vào? Tại sao là bởi vì Liễu Như Yên, Trương Nhất ca ca vẫn luôn tìm hắn đây? Tiết Thành Vũ trực tiếp đóng băng. Không đâu. Sao không chứ? Tình yêu của anh trai Trương Nhất dành cho Liễu Như Yên thật sự chân thành. Cho dù bị nuôi làm cá cũng không bao giờ phàn nàn. Nếu anh trai Trương Nhất tìm thấy Liễu Như Yên, với tính cách của hắn, hơn nửa chúng ta không có trái cây ngon để ăn, bị đuổi ra khỏi cửa đều có thể. Hình như thật sự có khả năng như vậy. Vậy phải làm sao đây? Hành động đi. Đẩy pha lê lên cao. Trước khi tìm thấy Liễu Như Yên, hai chúng ta biến thành người của anh trai Trương Nhất. Gạo nấu thành cơm. Đến lúc đó chúng ta cũng là nữ chủ nhân. Còn sợ hắn Liễu Như Yên sao? Và chúng ta, ngay khi mở cửa là có thể thắng. Tuyệt đối không thua được. Lý Tiểu Ngư trịnh trọng nhìn Thành Vũ. Ngay cả danh phận tôi cũng nghĩ xong rồi. Thành Vũ bạn làm phòng lớn, tôi làm phòng nhỏ.
Hai chúng ta hợp lực mấy chạm Liễu Như Yên không gian sinh tồn của cô gái trà xanh kia đưa ra khỏi đây. Đổi ai cũng được. Dù sao tôi chỉ có thể không tiếp nhận được Liễu Như Yên đến nhà này. Vừa ác vừa bẩn, có trời mới biết trên người có thể mang bệnh gì không. Tôi không muốn bị mắc những căn bệnh đó. Tiết Thành Vũ sửng sốt mở môi đỏ lên. Như vậy cũng được sao? Tiết Thành Vũ mặt như lửa đốt, đầu mũi đổ mồ hôi. Chủ yếu là vì cô ấy đã yêu thầm Trương Nhất từ lâu rồi. Ở Trương Nhất, hắn không kháng cự, thậm chí trong lòng cũng muốn sớm biến thành người của Trương Nhất. Cuối cùng, Tiểu Ngư để xây dựng kế hoạch chiến đấu, mục đích là thắng. Mà lúc này Trương Nhất hoàn toàn cái gì cũng không biết, nằm trên giường nghĩ xem ngày mai nên ăn gì. Có muốn ra ngoài tìm một đầu bếp về chuyên nấu ăn không? Ngày hôm sau vừa sáng, Lý Tiểu Ngư và Tuyết Thành Vũ mặc quần áo nhỏ gợi cảm, ngồi trên ghế sofa thì thầm cái gì đó. Tuyết Thành Vũ nghe được mặt đỏ bừng. Gặp Trương Nhất xuống lầu, Lý Tiểu Ngư chạy đến nắm lấy cánh tay của hắn. Chồng, bạn tỉnh rồi, đói chưa? Bữa sáng đã chuẩn bị xong cho bạn rồi. Lý Tiểu Ngư kéo Trương Nhất đến trước bàn ăn. Chồng ơi, để chị Thành Vũ cho bạn ăn đi. Không cần, tôi có tay. Ôi, đừng lịch sự như vậy. Chồng, chúng tôi phục vụ bạn là đúng. Ngay cả khi bạn có yêu cầu quá mức đối với chúng tôi cũng sẽ chủ động hợp tác. Lý Tiểu Ngư nói ra kinh ngạc, lập tức im miệng. Hai cô gái này không muốn biến thành người của tôi đâu nhỉ. Tôi chỉ đẹp trai hơn một chút, vật tư nhiều hơn một chút, rắc rối nhiều hơn một chút, làm quen với ngày tận thế, một chút tính cách quyến rũ mạnh hơn một chút, dưa chuột mang theo một chút, các khía cạnh khác vẫn rất bình thường. Tiểu Ngư nói. Bản thân Thành Vũ tương đối im lặng và nhút nhát, chắc chắn sẽ không. Rất nhanh Trương Nhất đã ăn xong bữa sáng. Nếu hai người không sao thì đừng ra ngoài, bên ngoài rất nguy hiểm. Hôm nay không đưa tôi đi chơi sao? Không, hiện tại bên ngoài cường thị cấp bậc đã rất cao rồi, đi với tôi sẽ rất nguy hiểm. Cứ ở nhà đi. Được rồi. Nếu không sao, hai người đến phòng tập thể dục tập thêm kỹ năng. Tôi ra ngoài tìm một người, chắc phải tối mới về được. Được rồi, chồng, trên đường chú ý an toàn, về sớm. Hành trình thuận lợi, tôi sẽ nấu cơm chờ bạn. Tạm biệt hai cô gái, Trương Nhất liền đi ra ngoài. Xem tôi đoán đúng không? Trương Nhất ca ca chính là đi ra ngoài tìm trà xanh rồi. Chúng ta phải tiến hóa nhanh hơn. Mê mâng, Thành Vũ cắn môi nhẹ nhàng đáp một tiếng. Lúc này Trương Nhất vừa mới chém giết xong mấy cái thây ma ở cửa, sau đó đi xe máy về khách sạn Hải Thiên. Sắc sống cao cấp ngày càng nhiều, xem ra hôm nay phải tìm được đồ lưu trữ yêu thích, trễ thì sẽ thành khẩu phần ăn cho thây ma. Đói quá, ai còn có đồ ăn? Tôi trả 1 triệu, chỉ cần cho tôi một miếng nhỏ là được. Một bên. Nói ai sẽ không giống nhau, đừng nói 1 triệu nữa. 10 triệu đổi một gói mì gói tôi đều vui lòng. Nếu ai có thể cho tôi sẽ cho 10 con bào ngư. Kéo xuống đi. Bào ngư của bạn mấy ngày rồi chưa rửa, có lẽ bây giờ nó tanh và hôi. Quỷ mới muốn ăn. Trong 4 ngày này, mọi người chưa ăn gì hết. Tôi đã đói rồi. Không còn phẩm giá của ngày xưa, chỉ có ngày hôm trước mọi người cùng nhau ăn quá nửa cái bánh mì là một người phụ nữ tên Liễu Huệ đóng góp. Nghĩ đến đây, mọi người cùng nhau nhìn về phía một đôi mẹ con trong góc. Liễu Huệ, bạn còn lấy ra cho mọi người đi. Không còn nữa. Bánh mì trước đây của bạn từ đâu ra, không còn giấu gì nữa chứ? Thật sự không còn nữa, chỉ còn nửa ổ bánh mì cho mọi người. Không thể nào, bạn chắc chắn có thức ăn. Hai mẹ con các người là những người đầu tiên trốn ở đây. Có Chúa mới biết các bạn đang giấu bao nhiêu thức ăn. Nếu Liễu Huệ có thì lấy ra sớm đi. Bây giờ mọi người đều là châu chấu trên một sợi dây, đừng giấu kín nữa. Tôi vừa kịp có một bộ phim sản xuất lớn sắp mở, nếu bạn lấy đồ ra. Kiều Kiều là nữ chính số 1. Thật sự không còn nữa, tôi không nói dối. Bánh mì nào, tôi lấy nó từ nhà hàng trên tầng 211. Nếu muốn thì tự mình lên tầng 211 lấy. Chắc là còn sót lại. Mọi người nghe nói, bạn nhìn tôi nhìn không ai tình nguyện đi lấy bánh mì. Bây giờ tầng 211, nó đã là chỗ chơi của thây ma từ lâu rồi. Đi không phải là muốn chết sao? Liễu Huệ, hay là bạn xuống tầng 211 lấy bánh mì tuyến đường bạn đã lấy trước đây quen thuộc hơn. Sau khi xong việc, tôi, Lý Đại Cương, nợ bạn nên biết tôi là người như thế nào. Vừa nói hay đấy. Đi thôi. Mọi người sẽ cảm ơn bạn. Đại Cương nói đúng. Bạn quen thuộc nhất với tuyến đường. Mọi người nghe đây. Sắc mặt Liễu Huệ lập tức trở nên trắng bệch. Lúc này trong khách sạn cao cấp, một nhóm người đang yêu cầu Liễu Huệ ra ngoài tìm kiếm vật tư. Kiều Kiều vội vàng chặn trước mặt Liễu Huệ, nhìn chằm chằm vào đám đông và đi một mình. Các bạn không có chân à? Chúng tôi cho các bạn ăn. Giờ các người muốn mẹ tôi chết sao?
Đồ cặn bã, các người đều là đồ cặn bã vô ơn. Cô bé ăn nói kiểu gì vậy? Ở đây có phần nói chuyện của bạn không? Lưu Huệ, hôm nay bạn đi cũng phải đi, không đi cũng phải đi. Chỉ có một mình bạn biết bánh mì ở đâu. Bạn có nghĩa vụ phải giúp mọi người lấy bánh mì. Nếu bạn không đi thì không nói, mọi người sẽ chết đói. Bạn không quan tâm sao? Nếu bạn không chịu đi, mọi người sẽ rất tức giận. Bạn sẽ không ở lại đây đâu. Được rồi, đi thôi. Liễu Huệ nhàn nhạt liếc mắt nhìn mọi người, kéo Kiều Kiều đi. Đứng lại, Lý Đại Cương chặn hai mẹ con lại. Ai đồng ý để con gái bạn đi? Nó còn nhỏ, tương lai còn có cuộc sống tốt đẹp. Bạn muốn chết cũng đừng kéo hắn. Muốn đi chỉ có thể đi một mình bạn. Sắc mặt Lưu Huệ hoàn toàn lạnh đi. Đám cặn bã này định dùng con gái ép cô ta. Nếu để con gái ở lại, không cần, tôi cũng biết chuyện gì sẽ xảy ra với con gái tôi. Vô nhân đạo, các bạn từng người một đạo đức giả, đều là súc sinh mặc da người. Chó hoang biết ơn, nhưng các bạn còn không bằng chó hoang. Tôi có thể đi lấy thức ăn cho bạn. Hy vọng khi tôi mang thức ăn về, loại thức ăn mà người phụ nữ yêu đuối dùng mạng để đổi lấy, các người có thể nuốt được. Có thể nói xong xoay người đối với Kiều Kiều dịu dàng nói. Xin lỗi, mẹ không thể bảo vệ con. Kiều Kiều đã khóc, bắt lấy Liễu Huệ. Không muốn mẹ bỏ đi. Liễu Huệ chậm rãi đến bên tai Kiều Kiều, thì thầm nói, nếu mẹ trời tối vẫn chưa về, khi người khác không chú ý, hãy nhảy từ trên lầu xuống. Đừng sợ, nhắm mắt lại đi. Đi cũng phải đi sạch sẽ, biết không? Kiều Kiều cố gắng gật đầu. Hiểu rồi. Liễu Huệ mỉm cười, quay đi. Lúc này trong lòng hắn chỉ có một niềm tin, nếu cô ta không quay lại, cho dù biến thành quỷ ăn thịt người, hắn cũng muốn từ cửu u địa ngục bò ra, ăn thịt và máu của những người này. Lúc này Trương Nhất vừa đến khách sạn, một cái mặc dây lưng quần samba liền xông tới. Đây không phải là anh khôn khôn của tôi sao? Bóng rổ của bạn đâu? Còn không về đi, tiếp tục luyện tập 2 năm rưỡi. Trương Nhất nói xong trực tiếp một đao đưa hắn trở về sao hỏa, sau đó vừa đi vừa giết đi lên lầu. Lúc này Liễu Huệ từ tầng 211 mang về vài quả dưa chuột đã qua sử dụng. Mở cửa, tôi đã mang thức ăn về rồi. Đưa thức ăn cho tôi. Cho tôi vào trước. Người phụ nữ hôi hám. Bạn không có tư cách thương lượng với tôi, không muốn con gái bạn biến thành sashimi, đưa đồ cho tôi trước. Sau đó đi tìm một thùng nước nữa. Lão tử đã khát từ lâu rồi. Con gái bạn vẫn chưa được trang trí phải không? Trông thật dễ thương. Có lẽ máu đều là ngọt. Liễu Huệ tâm thần run rẩy, vội vàng. Thức ăn tìm được đưa qua. Không, không, xin đừng làm tổn thương Kiều Kiều. Tôi sẽ đưa đồ cho bạn. Tôi sẽ đi tìm nước cho bạn. Khi Liễu Huệ nói, một bóng đen đen lặng lẽ xuất hiện ở cầu thang, lập tức nhanh chóng nhào tới bên này. Mọi người thấy vậy đều sợ đến tê tái, quên mất sự tĩnh lặng. Vào thời điểm quan trọng này, một con dao bay lướt qua, đặt thây ma lên tường. Liễu Huệ cứ ngây ngốc như vậy, nhìn người đàn ông đẹp trai đột nhiên xuất hiện. Nếu như trên thế giới này có thần linh, vậy trước mắt nhất định là phải không? Trương Nhất nhìn xuống người sống sót trước mắt, không hài lòng. Xem ra lại không tìm được đầu bếp. Xin lỗi. Ai biết nấu ăn? 8 món ăn chính đều là loại đó. Nhà tôi thiếu một đầu bếp. Điều trị cũng được. Có khả năng và hứng thú không? Tất cả những người sống sót đều bối rối. Họ đều là người có thân phận. Sao lại tự nấu ăn? Tôi biết nấu ăn, biết nấu nhiều món, 8 món ăn chính. Nghe được câu trả lời của Liễu Huệ, Trương Nhất trước mắt sáng lên, rồi tôi chợt đến bên cô ta và nói, đi thôi. Chúng ta vào nhà nói chuyện chi tiết về tiền lương. Bên trong khách sạn, Trương Nhất đang phỏng vấn đầu bếp tương lai, bên cạnh bước lên. Bạn là ai vậy? Có phải đội cứu hộ cử đến cứu chúng tôi không? Tôi biết trên đó vẫn chưa từ bỏ chúng tôi. Trương Nhất nhàn nhạt liếc mắt nhìn Hoa ca. Tôi có nói chuyện với bạn không? Anh Hoa nghe vậy sửng sốt. Thái độ của bạn có thể tốt hơn không? Chú ý đến danh tính của bạn, không phải ai bạn cũng có thể đắc tội được. Tin hay không đợi tôi được cứu, một cuộc điện thoại có thể khiến bạn mất việc. Cút đi. Một chiêu đem Hoa ca đánh bay. Thấy anh Hoa bị đánh, những người khác không thể nhìn nữa. Chàng trai trẻ, sao lại đánh người? Đây là lỗi của bạn rồi. Người trẻ quá bốc đồng, hoàn toàn không hiểu. Gây rối với người không nên gây rối. Tương lai cả đời này đều không còn. Đội cứu hộ đang ở dưới lầu, chờ đợi sẽ được cứu. Chỉ bằng cái tát này của bạn, tôi em là không thể tốt được nữa. Trương Nhất không nói nên lời nhìn mọi người. Bạn không nghĩ sẽ có một đội cứu hộ nào đó đến cứu các bạn. Thảm họa này là toàn cầu, và nó sẽ trở nên tồi tệ hơn. Làm sao ai đó có thể mạo hiểm mạng sống của họ để cứu các bạn? Tổ tiên này
Muốn ước thì bái Phật, thích mơ thì ngủ. Làm người phải thực dụng một chút, đừng tưởng tượng cả ngày. Nghe thấy lời của Trương Nhất, một đám người đứng im, không thể tin vào tai mình. Không thể nào, bạn đang nói dối. Tôi không tin đó là sự thật, trừ khi bạn đưa ra bằng chứng để chứng minh. Mê mâng, bạn có tin không? Dù sao sống chết của các bạn cũng không liên quan gì đến tôi. Lão tử chứng minh cho bạn làm gì? Vâng. Sau đó ngồi xuống, tiếp tục phỏng vấn đầu bếp tương lai. Chúng ta nói chuyện tiếp đi. Trước tiên tôi sẽ nói về các điều kiện và phương pháp điều trị bạn xem có thể chấp nhận được không? Được rồi. Xin vui lòng nói. Liễu Huệ gật đầu thử tiếng Anh. Thực ra, chỉ cần cô ấy có thể ăn một miếng cơm nóng mỗi ngày. Hài lòng rồi. Hắn đã sớm nhận ra. Giờ là ngày tận thế rồi. Sẽ không có đội cứu hộ nào cả. Mỗi ngày đều phải chuẩn bị một ngày 3 bữa ăn. Chất lượng món ăn không nên quá thấp, loại cũng không thể quá ít. Thỉnh thoảng cũng sẽ để bạn chuẩn bị bữa tối. Vệ sinh nhà cửa cũng cần bạn giúp dọn dẹp, gần như quanh năm. Đó là công việc của bạn. Về phần thù lao, bạn có thể ăn tối với tôi. Một ngày 3 bữa no, một tháng một bộ quần áo mới. Bạn có thể chọn kiểu dáng và loại bạn thích. Mỹ phẩm cũng là một bộ một tháng. Khăn vệ sinh một tháng 2 gói. Dầu gội đầu và sữa tắm cũng là một chai mỗi tháng. Bệnh tật cũng sẽ cung cấp thuốc cho bạn. Thiết bị giải trí hiện nay vẫn còn tương đối thiếu, chỉ có thể cung cấp cho bạn thiết bị tập thể dục và sách và nghe các bài hát. Nếu bạn có yêu cầu khác, bạn cũng có thể áp dụng, nhưng không đảm bảo 100% hài lòng. Nghe được điều kiện của Trương Nhất, có người sẽ ngốc nghếch mở miệng ra. Đây có phải là cách đối xử của bạn bè ngày tận thế không? Mơ cũng không mang theo sự kiêu ngạo như vậy. Tôi đồng ý, tôi chưa nói xong mà. Đừng vội đồng ý. Hệ thống tuyển dụng mà tôi áp dụng là tuyển dụng trọn đời. Bạn không thể đơn phương phá vỡ hợp đồng, trừ khi một ngày nào đó tôi trực tiếp sa thải bạn. Lúc này đã bị sốc đến mức gần như không kiểm soát được. Thuê trọn đời, nấu ăn cả đời. Ôi chúa ơi, có chắc đây không phải là phúc lợi không? Tôi đồng ý, miễn là bạn không ghét bỏ. Tôi sẽ nấu cơm cho bạn cả đời. Trương Nhất gật đầu hài lòng. Vậy thì chào mừng đến nhà tôi. Tôi hy vọng chúng ta có thể sống vui vẻ bên nhau. Sau đó Trương Nhất bước ra khỏi không gian Quảng Ngọc, lấy ra một xô KFC nóng hổi cho gia đình. Uống 2 chai câu cơ trên bàn. Nhìn vào khuôn mặt của các bạn, đã lâu rồi không ăn gì. Trước tiên chúng ta hãy ăn gì đó để tôi sẽ đưa bạn đi sau khi bạn ăn no. Nghe những điều này, che miệng vì ngạc nhiên. Đây là trò ảo thuật gì thế? Thấy Liễu Huệ không nhúc nhích, Trương Nhất tự hỏi liệu nó có hợp khẩu vị của mình không, hoặc tôi sẽ cho bạn thứ gì đó khác để ăn. Không, điều này đã tốt rồi. Sau đó hai cô gái không còn ngạc nhiên cúi đầu và ăn một cách ngấu nghiến. Kiều Kiều thậm chí còn khóc khi đang ăn. Không buồn, người đang khóc. Những người sống sót chứng kiến vụ việc này đã vô cùng bối rối. Ngửi mùi thịt trong không khí, âm thanh nuốt nước bọt được nghe thường xuyên. Người anh lớn này, tôi có thể có một xô gà rán được không? Tôi sẽ cho bạn 10.000 nhân dân tệ. Tôi sẽ cho 1 triệu. Ồ không, 10 triệu. Cứ để tôi. Anh chàng đẹp trai này, tôi cho bạn lái máy bay. Và tôi đang ở chế độ tự động. Chỉ một chiếc cánh gà thôi. Anh bạn, tôi có thể viết cho bạn một tấm séc. Bạn muốn bao nhiêu? Tôi chỉ cho bạn nửa cái đùi gà thôi. Xương gà cũng được. Tôi không kén chọn về đồ ăn. Sốt ruột nói. Đi đến nơi nào mát mẻ hơn. Thấy Trương Nhất không hứng thú với tiền bạc hay phụ nữ. Có người đang buồn bực. Thực ra anh ta muốn lấy trộm đồ ăn của hai cô gái. Trương Nhất kinh ngạc thốt lên. Trương Nhất bay ra ngoài và đánh anh ta bất tỉnh. Lý do tại sao tôi không bắn vào đầu? Tất cả là nhờ hai nhân viên mới của chúng tôi. Ăn uống. Anh ấy không muốn tìm ai đó để cho chó ăn. Khi họ gần ăn xong, Trương Nhất nói. Ăn xong chúng ta đi nhé. Tôi sẽ đưa bạn ra khỏi đây. Kiều Kiều lặng lẽ dọn sạch xương gà. Ôm như ôm một đứa bé. Trương Nhất bật cười. Không sao đâu, cứ vứt nó đi. Miễn là bạn lắng nghe. Ăn bao nhiêu bánh mì kẹp thịt gà rán tùy thích. Vâng, cảm ơn anh trai. Kiều Kiều sẽ rất ngoan ngoãn. Kiều Kiều, đừng vứt nó đi. Tặng tôi. Chị cho bạn tiền. Đưa cho chú. Chú của bạn đã đãi bạn kem khi bạn còn nhỏ. Bạn đã quên rồi sao? Dù có vứt nó đi tôi cũng không đưa cho bạn đâu. Bọn người vô ơn, lũ cặn bã độc ác. Con nhỏ thối tha kia đã cho mày mặt mũi rồi. Nói xong, anh ta giơ tay lên muốn đánh Kiều Kiều. Nhưng khi nhìn thấy đôi mắt lạnh lùng của Trương Nhất, anh ta lại rút tay lại. Tôi ra lệnh cho bạn tự tát mình 100 cái. Người đàn ông to lớn đỏ mặt khi nghe điều này. Không dám phản bác, nhưng tôi không muốn tát mình. Tôi có giới hạn. Đừng ép tôi phải làm điều đó. Nếu không thì nó đã không đơn giản như 100 cái tát. Tôi không ngại ném bạn ra khỏi tòa nhà đâu. Tôi sẽ tự làm điều đó. Đừng giết tôi. Vừa nói anh ta vừa tự tát vào mặt mình. Lý Đại Cương đang đi ngang qua với nụ cười trên môi. Xin chào em trai. Tôi là Lý Đại Cương, một giám đốc. Bạn chắc đã nhìn thấy tôi trên TV. Rất vui được gặp bạn. Có chuyện gì không ổn sao? Nói như thế này, em trai tôi muốn thuê bạn làm vệ sĩ tạm thời. Đợi cho đến khi tôi ra khỏi đây. Bạn có thể yêu cầu bất cứ điều gì bạn muốn.
Tôi sợ là bạn không thể cho tôi thứ tôi muốn. Không, điều đó không hẳn là đúng. Bạn nên hiểu, mối quan hệ và uy tín của Lý Đại Cương đáng sợ đến mức nào. Bạn đưa tôi ra khỏi đây, tôi sẽ nợ bạn một ân huệ lớn. Tôi, Lý Đại Cương, được bao nhiêu ân huệ? Không hiểu sao anh bạn. Tôi nghĩ đây là một thỏa thuận không có tổn thất. Bạn vẫn nhìn rõ mà. Trương Nhất không nói nên lời. Thổi phồng đến mức nào vậy? Làm sao bạn có thể nói những lời như thế? Đừng tin anh ta, anh bạn. Anh ta là một kẻ xấu không giữ lời hứa. Cặn bã. Thật sự, tại sao anh ấy lại thất hứa? Nói cho tôi. Kiều Kiều, nhớ lại mọi chuyện. Nói với Trương Nhất. Sau khi nghe toàn bộ câu chuyện, Trương Nghi lắc đầu nhìn Lý Đại Cương. Tôi không muốn phán xét bạn đúng hay sai. Có phải vậy không? Tôi đã quen với những chuyện thế này rồi. Thật đáng tiếc khi giờ họ lại là nhân viên của tôi. Là một ông chủ, rõ ràng là không thể không giúp họ thu nợ. Giám đốc Lý, bạn đã tìm ra cách trả nợ chưa? Nửa giờ trước khi đám thây ma bùng phát, tôi không có sự tiến hóa tích trữ, mà là cầm con dao dưa hấu trên bàn, chạy thẳng lên mái nhà. Chỉ vì kiếp trước tôi bị lừa gạt, gãy chân, ném tôi vào đám thây ma. Một lần trong đời này tôi nhất định sẽ dạy tất cả các bạn. Lúc này trong khách sạn Hải Thiên, Trương Nhất đang định trả thù cho nhân viên mới. Thấy em trai tôi là một người rất độc lập. Đúng rồi, chắc là không dễ dàng bị người ta thu nhỏ lại như vậy đâu. Tôi cho bạn 1 giây. Hoặc là bạn tự nhảy xuống lầu, hoặc là tôi đá bạn xuống. Bạn chọn một cái đi. Đừng nghĩ là tôi sợ. Có tin tôi tìm người giết bạn không? Lão tử mấy năm nay đã giết chết rất nhiều người. Không phiền nếu thêm bạn một người nữa. Tốt, có vẻ như bạn đã lựa chọn rồi. Sau đó Trương Nhất tránh người đi tới trước mặt Lý Đại Cương, nắm lấy cổ họng hắn, kéo khí đến cửa sổ. Sao nào? Hôm nay có Lý Đại Cương lấy thân làm thây ma, ngưỡng mộ, công đức vô lượng. Nói xong, tay liền ném Lý Đại Cương vào, bên dưới chờ thây ma đau khổ. Sau đó Trương Nhất trở về phòng nhìn quanh mọi người. Trước đây đã ép buộc hai mẹ con họ tự đứng lên đi. Căn phòng đột nhiên im lặng. Không ai muốn đứng lên. Tốt, xem ra các bạn đều lựa chọn giống như hắn, không sợ hãi. Vậy các bạn tự nhảy xuống, hay là tôi giúp các bạn? Mọi người lập tức bị dọa tiểu ra quần, cúi xuống cầu xin lòng thương xót. Trương Nhất không quen với họ, ném từng người một qua cửa sổ, chịu bỏ cuộc. Sau đó lái xe máy đưa hai nữ rời khỏi khách sạn Hải Thiên. Vừa trở lại căn cứ, Lý Tiểu Ngư và Tuyết Thành Vũ bước nhanh ra ngoài. Chồng, bạn đã về rồi. Mê mông, vừa chạy được vài bước, Lý Tiểu Ngư đã sửng sốt. Nhìn thế nào hình như cũng không giống Liễu Như Yên. Mê mông, đúng là không phải Liễu Như Yên. Giới thiệu cho các bạn, đây là chị Liễu Huệ và con gái cô ta, là đầu bếp tôi đặc biệt thuê về. Sau này chúng ta 1 ngày 3 bữa ăn và vệ sinh, tất cả đều do họ làm. Lý Tiểu Ngư và Thành Vũ đều hiểu rồi, chạy ra ngoài. Là làm cái này. Hai người cũng không có ý kiến gì về việc này. Chỉ cần không phải là Liễu Như Yên thì cảm ơn trời đất. Chào mừng đến với gia đình nhỏ của chúng tôi. Tên tôi là Tuyết Thành Vũ. Rất vui được gặp các bạn. Tên tôi là Lý Tiểu Ngư. Chào mừng. Cảm ơn mọi người. Tôi nhất định sẽ cố gắng làm việc. Bạn xem đây là hỏi tò mò. Hai chị em, các bạn đều là vợ của đại ca sao? Thành Vũ và vẻ mặt xấu hổ, không biết giải thích thế nào. Lý Tiểu Ngư thì cười hì hì nói. Bây giờ chúng tôi vẫn chưa. Người nói không cố ý, người nghe cố ý cũng sẽ thầm thì trong lòng. Chưa phải sao? Vậy thì sau này sẽ là như vậy. Đáng tiếc tôi đã sớm làm mẹ rồi, tuổi trẻ không còn. Sau khi ổn định hai cô gái, Trương Nhất lại tiếp tục đi ra ngoài. Tôi định đến hồ chứa Kim Long để tìm hiểu. Trong ký ức kiếp trước của hắn, đó là nhà tù. Sức mạnh được xây dựng bởi các tù nhân chạy ra khỏi nhà tù. Lý do họ chiếm giữ hồ chứa hoàn toàn là nhà máy điện bên cạnh hồ chứa, không hề thiếu điện. Đồng thời, hồ chứa chứa cá quanh năm, bên trong có nhiều cá và tôm, không lo ăn uống. Từ năng lượng đến thực phẩm và nước. Sau đó đến căn cứ địa hình, hồ chứa là một nơi rất an toàn. Khi Trương Nhất dần rời xa thành phố, số lượng thây ma bắt đầu giảm, số người sống sót ngày càng nhiều. 1 tiếng nữa, Trương Nhất đến một trại người sống sót nhỏ. Có khoảng 200 hoặc 300 người trong trại. Đàn ông, phụ nữ và trẻ em bên trong có rất nhiều lều, trông rất rách rưới. Những căn phòng nhỏ này, đó là nơi giao dịch kinh doanh thịt. Giá đã thương lượng xong, đóng cửa lại là có thể luyện tập 2 năm rưỡi. Thương thì nửa ổ bánh mì là được. Giá minh bạch. Giá cả phải chăng và công bằng. Còn về việc có bệnh truyền nhiễm hay không thì tất cả phụ thuộc vào may mắn. Mỗi khi đi vài bước, một lão đại liền hướng về phía hắn. Uống đi, anh đẹp trai, lại đây chơi đi. Chỉ cần một gói mì gói là được rồi. Chị gái kỹ thuật đặc biệt tốt. Bạn hài lòng. Tiểu ca ca nhân ra nửa gói mì gói là được rồi. Nếu có tối gia vị, bạn có thể đến hẹn 2 lần. Đây là một người đàn ông có râu da xồm xoàm. Nói với Trương Nhất.
Này này, thức ăn nhanh một cái bánh bao đêm 3 cái. Tôi có thể giúp ghi hình, nhưng cần thêm nửa gói mì gói nữa. Chỉ thấy bên cạnh người đàn ông đứng một cô gái trẻ nóng bỏng với khẩu súng ma thuật. Ít nhất cũng có thể đánh 80 điểm. Một cô bé thò đầu ra từ phía sau người phụ nữ, trơ mắt nhìn Trương Nhất. Rõ ràng đây là một gia đình 3 người. Trương Nhất nhìn về phía cô gái. Trên đầu cô gái chậm rãi hiện ra 2 dòng chàng trai. Giấc mơ điện năng tạo ra tài sản cấp anh thứ 3. Trương Nhất khóe miệng phác họa một nụ cười. Không ngờ còn có thu hoạch bất ngờ. Mức năng lượng còn chưa thấp. Nếu sử dụng đúng cách, dùng để ám sát là một dị năng tốt. Thấy Trương Nhất luôn nhìn cô gái, người đàn ông cười khan một tiếng. Đứa trẻ đó còn nhỏ. Con nhỏ sẽ bị giết. Tốt hơn là chọn cô ta. Trương Nhất bất đắc dĩ nói. Yên tâm đi, tôi không có thói quen đó. Dẫn đường đi, tìm một nơi không có ai. Được rồi, anh bạn, hãy đi theo tôi. Lúc này trại tị nạn, một ông chú cầm máy ảnh nói với Trương Nhất. Người anh em đó, vợ tôi lần đầu làm việc này. Bạn từ từ, dù sao chúng ta còn phải làm ăn. Trương Nhất không để ý đến anh ta, lấy một chiếc bánh ra khỏi không gian, vẫy tay với cô bé. Cái này tặng bạn ăn được không? Anh trai lớn, cái bánh này thật sự là cho tôi sao? Trương Nhất mỉm cười, xoa vào đầu cô gái, đặt bánh vào vòng tay cô gái. Tất nhiên, bây giờ nó là của bạn rồi. Bắt đầu. Dị năng phụ khoa đạt được thành công sức mạnh. Dễ dàng thu hoạch một khả năng cấp anh. Trương Nhất đang có tâm trạng tốt, lấy thêm 3 hộp mì gói từ không gian, đặt trên mặt đất. Con gái bạn là người thức tỉnh, có thể điều khiển giấc mơ, thực hành một chút là có thể thành thạo. Nếu không muốn chết, nửa tháng tới, tốt nhất là tìm một nơi an toàn để trốn đi. Trương Nhất nói xong, quay ra khỏi nhà, nhanh chóng biến mất khỏi tầm nhìn. Trong nhà, Tiên Tiên nhất định phải nhớ cái nhìn của người anh trai vừa rồi. Tương lai dù thế nào cũng phải báo đáp ân tình của hắn. Cô gái nghiêm túc gật đầu, nhìn mạnh mẽ. 2 tiếng rưỡi nữa, Trương Nhất theo một đám đông lớn đến hồ chứa. Dưới chân núi, người với súng đang ở trạm kiểm soát. Đừng vội. Kiểm tra xong, không ngừng chỉ huy, tự nhốt hắn. Trương Nhất chú ý, người đàn ông to lớn đó có 2 dòng chữ nhỏ trên đầu. Mùi hương theo dõi giá trị tài sản cấp 1. Trương Nhất suy nghĩ một chút, phía sau người đàn ông lớn, vỗ vai nhau, lấy ra một gói hoa tử đưa qua. Đại ca tâm ý nhỏ không thành kính trọng. Thằng nhóc có thông minh không? Vào đi, bạn không cần phải xếp hàng để kiểm tra nữa. Cảm ơn. Cứ như vậy Trương Nhất thành công nhảy xếp hàng qua kiểm tra, còn thuận tay khắc lại một cái dị năng. Mức độ thành thạo của khả năng cướp bóc đã đạt 80%, thêm 2 khả năng nữa là có thể nâng cấp. Lúc này trong đám người xếp hàng có người thì thầm. Các người nói chúng ta sẽ không bị bắt làm nô lệ chứ? Làm việc chăm chỉ cần có cơm ăn là được. Tốt hơn là chết đói. Việc điều trị phải nói ngay từ đầu, điều kiện sống tốt không thể quá tệ. Ăn ngon thế nào, nhưng ít nhất phải cân bằng dinh dưỡng. Chúng ta phải cứng rắn hơn một chút, đừng dễ dàng nhượng bộ, nếu không sau này lại muốn thương lượng điều kiện sẽ khó. 1 giờ, những người qua kiểm tra an ninh đều đến một quảng trường. Mau ra ngoài đi, nhanh lên. Bây giờ nghe lệnh của tôi, nam nữ tách ra chiến trường luyện tập, nam trái nữ phải. Đám đông náo động, nhưng không ai chăm sóc. Đồng chí này, bạn có thể cho chúng tôi biết bạn có thể đối xử gì không? Tháng tù của chúng tôi đến với các bạn cũng không thể hết, và chúng tôi vẫn chưa quyết định ở lại. Chưa phải nhân viên của bạn, không phải người của bạn, không có quyền ra lệnh cho chúng tôi. Mọi người có thể thể hiện sự chân thành để nói chuyện vui vẻ. Người đeo kính nói rất mạnh mẽ, dẫn đến một đám người đều đồng ý. Thể hiện sự chân thành, đó là rất nhiều người trong chúng ta, loại người nào cũng có. Muốn chúng tôi ở lại và đóng góp, cũng phải đưa ra phương pháp điều trị tương ứng mới được. Thể hiện sự chân thành, nếu không tôi sẽ quay lưng đi. Ai thích ở lại đây? Đám đông không khỏi bật cười. Cười chết rồi. Các bạn có nghe thấy không? Họ muốn chúng ta thể hiện sự chân thành. Đó là trò đùa hay nhất mà tôi từng nghe trong năm 2025. Thịt heo con lại muốn mang theo ngọc. Tôi có nghe nhầm không? Ha ha ha. Sau đó hắn giơ tay là một phát súng. Người đàn ông dẫn đầu lúc trước lập tức phun máu thành một cái xác. Đám đông náo động. Nhiều người tị nạn hoảng sợ quay lưng bỏ chạy. Mấy cây ngục băng theo súng máy hướng về phía đám đông là một cuộc đột kích. Trong nháy mắt, hàng chục người tị nạn bị bắn rơi, đã hết hơi thở rồi. Cho các bạn 3 phút. Đàn ông và phụ nữ đứng thành 2 hàng. Nếu không thì hậu quả là gì? Chắc là không cần tôi nói thêm nữa. Bây giờ những người tị nạn thành thật. Trong vòng chưa đầy 1 phút, đàn ông và phụ nữ đã tách ra. Được rồi. Mọi người nhảy đi, thích thì mang về tập lái xe.
phần còn lại bị nhốt lại trước. Ha ha, các cai ngục kêu lên, đi về phía đối diện với nữ. Nhìn thấy người phụ nữ nào thì trực tiếp kéo cô ấy đi. Trong trại lập tức dẫm lên một cái ha ha. Lúc này trên quảng trường, các cai ngục đã tìm được người lái xe phù hợp. Sau đó ép hết những người còn lại đi. Bị nhốt trong phòng giam, đám súc sinh không bằng heo chó này đều phải xuống địa ngục. Các bạn cũng bị tờ rơi lừa phải không? Trên đời nào có cho không ai. Chúng ta đều bị lừa. Mê mông, các bạn cũng bị lừa sao? Bạn ở đây bao lâu rồi? Không bao lâu, chỉ 2 ngày trước các bạn. Muốn tôi nói, bạn nên tiết kiệm sức lực đi. Cố gắng thể hiện tinh thần một chút. Nếu không người béo cười. Nó sẽ trở thành nước dùng mà mọi người sẽ uống vào sáng mai. Chúa có nghĩa là gì? Nó còn có thể có nghĩa là gì? Bạn biết họ gọi chúng ta là gì không? Lợn con dùng để ăn thịt. Họ sẽ giữ lại rượu. Thịt mỡ ruột hầm một nồi rồi mang về cho tù nhân ăn. Hoặc là bạn ngoan ngoãn ăn thịt người, hoặc là bị lôi ra ngoài và giết để nấu súp. Nghe người béo nói, mọi người sợ hãi. Một số thậm chí còn bị trực tiếp dọa ngất xỉu. Đêm khuya nhà tù vốn ồn ào yên tĩnh lại. Một người tuần tra đi tới. Trương Nhất nhân cơ hội nhỏ giọng kêu lên, thưa ngài, mời bạn qua đây, tôi sẽ cho bạn xem. Mê mông, tuần tra có vẻ nghi ngờ, chửi thế đi tới. Tiểu tử, nhưng lời của hắn vẫn chưa nói xong, cổ tay thô hét lên sẽ tự động tách ra. Trương Nhất vươn tay lớn kéo nó vào chắc chắn, nhân tiện lấy đầu của anh ta xuống, sau đó bước ra ngoài. Khi đi ngang qua một ký túc xá độc lập, nhìn qua cửa sổ, nhìn thấy 2 người đàn ông cứng rắn đang ngủ. Một trong số đó là người bình thường, người còn lại là người thức tỉnh. Năng lượng bị hóa, giá trị tài sản ngay lập tức 1.800. Lấp lánh vào phòng. Khắc lại, sau khi cướp bóc của cải, chọn dưa hấu cho 2 người, sau đó tiếp tục tìm kiếm mục tiêu tiếp theo. Sớm thôi, Trương Nhất lại phát hiện một tên tuần tra ở hành lang. Kỹ năng nghe tăng giá trị tài sản ngay lập tức 700. Sấm sét sẽ làm tê liệt. Đi ngang qua và bắt đầu cướp đi sức mạnh. Khắc lại cũng có thể thành công cướp đoạt của cải. Thành công cướp bóc trình độ đạt 100%. Mở khả năng mới để bóc ra, hoàn toàn tước đi khả năng của đối tượng. Dị năng bị tước đoạt có thể chuyển giao cho người khác. Chuyển đối tượng có điều kiện thuận lợi hơn 60%. Nghe báo cáo của hệ thống, Trương Nhất vui mừng vô cùng. Này, dị năng thủy tinh. Giết người còn tàn nhẫn hơn. Thật quá đáng, thật tàn nhẫn. Tôi rất hài lòng. 2 tiếng rưỡi nữa. Tổng cộng thu thập được 20 loại dị năng. Khi đi ngang qua một biệt thự, hắn phát hiện một thanh niên gầy với mái tóc đỏ trong phòng khách. Cùng vài cô gái tuổi teen thảo luận sự kiện cuộc đời. Khả năng có thể là cấp độ Anh. Tài sản trị giá 200.000. Xem ra đây hẳn là một nhân vật cấp ông chủ nhỏ. Một con cừu béo. Basi nhỏ là cấp 1, ông chủ lớn hẳn là cấp AC rồi. Sắp phát động lại sức mạnh sấm sét, làm tê liệt tất cả mọi người trong nhà. Bước tới trước mặt người đàn ông tóc đỏ. Phát hiện đối tượng săn mồi, vui lòng chọn hướng cướp bóc. Năng lượng thủy tinh cướp của cải. Thành công. Cướp bóc tài sản thành công. Mục đích đạt được. Trương Nhất không chút do dự cắt bỏ của dưa hấu của người đàn ông tóc đỏ. Lúc này mấy cô gái trong nhà đều sợ tiểu ra quần, sợ người tiếp theo bị hái dưa hấu là chính mình. Trương Nhất đi qua, nói với họ, bây giờ tôi hỏi gì, các người dám hét lên, tôi sẽ ném tất cả các bạn ra ngoài. Đại ca, chúng tôi sẽ không la hét đâu. Hỏi đi, người đàn ông đỏ mà tôi vừa giết là ai? Xếp hạng cũ ở đây, tên anh ta là Hầu Xích. Biệt danh Hầu Tam, là nhà trên đảo. Trên đảo có mấy ông chủ. Nói từng cái một. Nhà thứ 2 tên là Hoàng Sa. Đại chủ nhân tên là Chu Khôn Khôn. Tam đương gia là sau này mới gia nhập. Nghệ năng của đại đương gia và nhị đương gia kia là gì? Cái này tôi không biết. Trương Nhất nhíu mày. Lúc này một nữ nhân khác nói, đại ca, tôi nghe nói những bức tường trên đảo tất cả đều do một mình nhị đương gia xây dựng, và nó đã được xây dựng trong một ngày. Có chút thú vị. Còn ông chủ thì sao? Không có tin đồn gì cả. Chúng tôi chưa bao giờ gặp một ông chủ lớn. Chỉ là riêng tư nghe người khác nói đại đương gia thích ăn người và đặc biệt thích ăn phụ nữ xinh đẹp. Trương Nhất rời khỏi biệt thự của quái vật lông đỏ, biến thành bóng đen và biến mất trong bóng đêm. Còn những cô gái kia thì bị hắn đánh ngất. Mấy tiếng đồng hồ không tỉnh lại được. Nửa giờ trước khi thây ma tái sinh bùng phát, tôi không hề đau đớn, mà là cầm con dao dưa hấu trên bàn, chạy thẳng lên mái nhà. Chỉ vì kiếp trước tôi bị bạn gái hãm hại, gãy chân, ném tôi vào cục xác sống. Tái sinh một lần, tôi nhất định sẽ trả thù. Lúc này, một người tuần tra trên cỏ đang dạy học cho cô gái. Đột nhiên rễ cây đâm lên, kéo khí vào âm linh. Ôi! À! Nói, ông chủ và ông chủ thứ 2 của các bạn ở đâu? Nếu không sợ chết,
bạn có thể thử kêu cứu, hoặc không nói. Tuần tra cố gắng gật đầu. Đại ca, tôi nói gì cũng được. Đại gia luôn ở phía sau núi, ở trong biệt thự cao nhất. Các bạn có thích ăn thịt người không? Nghe được tuần tra này sắc mặt trắng bệch mấy phần. Đại gia không phải thích ăn thịt người, mà là chỉ ăn người. Một số anh em trên đảo của chúng tôi, đẹp quá. Những con heo con đó là để nuôi gia đình lớn. Nghe được tuần tra trả lời, Trương Nhất không khỏi nhíu mày. Cắt dưa hấu tuần tra lặng lẽ chạm vào phía sau núi. Lúc này núi sau yên tĩnh một mảnh, một mùi hôi thối bốc lên mặt, làm cho người ta ngửi thấy, không lạ gì với mùi này. Đây là mùi phát ra từ cương thi, cách đó không xa, một cái bếp lớn đang sôi. Cái gì? Một quả bóng thịt lớn bên cạnh bếp đứng trước bảng, mang theo dao cắt nguyên liệu. Đồng thời Trương Nhất cũng nhìn thấy trên đầu của bóng thịt 4 dòng lệnh nhỏ. Bái sư đoạn sĩ, đó là kỹ năng của bạo chúa. Tài sản cấp 4 đó trị giá 2,68 triệu. Xem xong phần giới thiệu, mở một khóe miệng. Quái vật hôi thối, đây là cái quái gì vậy? Loại nửa người nửa thây ma này, lần đầu gặp. Thật sự là kiến thức mới này đã được tiếp thu. Ngay lúc này, người vốn còn đang cắt thịt đột nhiên không nhúc nhích, hiển thị trong không khí. Ha ha, là mùi thịt người tươi thơm quá. Xong, hắn một cái xoay người liền hướng về phía Trương Nhất. Tồi tệ. Không chút do dự mượn sức bay về. Con chuột nhỏ ở đâu ra? Mùi thơm quá. Tôi muốn ăn trái tim của bạn. Trương Nhất không đánh. Lấy hàng chục thanh thép trực tiếp từ không gian rộng, bọc trong xếp và đi về phía chuồng gà của đại chủ. Nhưng hắn không né tránh, đặt dao lên để chặn đầu, để thanh thép cắm vào cơ thể. Trương Nhất thấy vậy lại không vui chút nào. Hắn có thể cảm nhận được sức mạnh của tia sét tự phát ra đang nhanh chóng suy giảm, lại bị tên mập trước mắt này nuốt chửng. Con chuột nhỏ, bạn đánh tôi đau quá, tôi sẽ giết bạn, tôi sẽ ăn trái tim bạn. Lúc này đại chủ gia đã rơi vào trạng thái điên cuồng, cực kỳ điên rồ, la hét và lao tới. Thân thép. Trương Nhất lập tức biến thành một người sắt, mở thế phòng thủ, khoảnh khắc tiếp xúc với Trương Nhất, trực tiếp mở cướp bóc. Lấy đi. Phát hiện đối tượng cướp cạnh dao xin vui lòng chọn hướng cướp. Cái bóc lột cướp bóc của cải. Phụ khoa cũng có thể thành công, trong túi cũng có thể cướp bóc thành công của cải. Địa năng trộm. Cả người Trương Nhất cũng bị đẩy lùi lại mười mấy giây, chân để lại một vết chảy xước sâu trên mặt đất. Kích hoạt siêu lưu trữ, thân thể lập tức bốc lên ánh sáng điện. Sét trong tay cũng không ngừng phóng to. Đại thủ lĩnh sửng sốt một chút, dần dần khôi phục lý trí. Không thể nào, sao năng lực của bạn lại giống của tôi? Làm sao có thể như vậy? Đồ ngốc, đây là sức mạnh của bạn. Lúc này đại chủ gia hình như lại phát hiện cái gì. Làm sao có thể như vậy? Sức mạnh của tôi đã biến mất, trả lại cho tôi sức mạnh của tôi sẽ giết bạn. Hắn đưa tay ra liền hướng về phía Trương Nhất. Đáng tiếc bạn đã không có cơ hội này rồi. Nói xong sấm sét hùng vĩ từ lòng bàn tay phun ra. Đột nhiên, chỉ để lại một quả dưa hấu lăn trên mặt đất. Đại đương gia hoàn toàn mất tích. Trương Nhất yên tâm kiểm tra tài liệu đọc. 500 tấn ngũ cốc và dầu, 100 tấn trái cây và rau quả, 300 tấn thịt lợn, cừu và thịt bò, 50 tấn rượu. Những thứ bị cướp bóc lần này, trên chuyển phát nhanh lấy được một nửa từ hổ ra. Bây giờ tôi có thể nằm thẳng xuống. Ngay tận thế còn phải dựa vào cướp được. Nhanh lên, ha ha ha. Ngay lúc này, một tiếng giận dữ vang lên. Bạn là ai? Tại sao lại giết đại ca tôi? Chúng tôi không có thù hận với bạn. Trương Nhất nhìn về phía hắn, hai dòng chữ nhỏ trong mắt. Dị năng cấp EC, tài sản cấp A4 trị giá 38 triệu. Mọi người đều là sói, tại sao phải đóng giả cứu? Lời nói rơi xuống, hàng trăm thành thép tự bay lên, đi về phía chuồng gà của lão nhị. Thằng nhóc hôi hám thật là tự đánh giá quá cao. Tôi muốn bạn chôn cùng đại ca của tôi. Xuất hiện ánh sáng màu vàng đất. Một tảng đá lớn xuyên qua mặt đất, đổ hết thành thép xuống. Nhưng vẫn chưa chờ hắn phản công, Trương Nhất đột nhiên xuất hiện. Giọng nói lạnh lùng phía sau nhị đương gia. Lấy tôi chơi. Phủ khoa cũng có thể cướp bóc thành công, cũng có thể cướp bóc thành công của cải. Sau khi cướp bóc thành công, Trương Nhất vung dao liền lấy dưa hấu nhị đương gia. Nhưng Trương Nhất không lập tức rời đi, quay lại và đi về phía hòn đảo. Không có ba ông chủ lớn làm chứng, hắn hoàn toàn tự phụ. Vinh vào ở căn cứ của đối phương bắt đầu làm lớn. Cướp bóc ha ha. Vịt quay nhỏ. Vịt quay ha ha.
Ha ha. Lúc này Trương Nhất kịp thời ở trên đường cao tốc, chuyến đi này đã thu được hơn 5.000 vạn, cộng thêm hơn 50 tài sản thực vật. Nhìn vào toàn bộ ngày tận thế, phát triển tốt hơn hắn tuyệt đối không tìm được cái thứ hai, miễn là anh ấy muốn, có thể đặt nó bất cứ lúc nào. Ngay lúc này, một trại người sống sót cách đó không xa, thu hút ánh mắt của hắn. Lúc này rất nhiều người vây quanh một cái lồng sắt, bên trong có một con mèo. Bên cạnh lồng sắt xích sắt có một cái thây ma. Xác sống dường như rất sợ hãi, động vật kỳ lạ trong lồng sắt không ngừng cố gắng chạy trốn. Một người phụ nữ đang đứng trước cái lồng, một bài phát biểu. Mọi người xem đi, đây là thần thú đại nhân mà Thượng Đế phái đến cho chúng ta. Ngài sẽ dẫn chúng ta thoát khỏi khổ nạn. Những con cừu bị lạc. Cung cấp lòng trung thành và cống hiến của bạn cho thần thú đại nhân đi. Thần thú đại nhân sẽ phù hộ các bạn. Dưới sự bắt giữ của phụ nữ, đám đông vỗ tay. Nhiều người lấy thức ăn ra, chuẩn bị cúng dường cái gọi là thần thú đại nhân. Nhìn lên đầu con vật, hiển thị một dòng chữ nhỏ động vật biến đổi. Linh hổ cấp 6. Dựa vào yêu nghiệt đây đâu là thần thú gì? Rõ ràng là hổ đột biến. Con hổ này có thể bị thương, nếu không đã sớm thoát ra khỏi lồng sắt rồi. Ăn hết những tín đồ này. Trương Nhất nhảy ra khỏi xe máy, vào trại, đi về phía lồng sắt. Bạn là ai? Bạn vẫn chưa được thần thú đại nhân công nhận, không có tư cách đứng ở đây trước khi nhận được sự chấp thuận của thần thú đại nhân. Tất cả những gì bạn phải làm là cung cấp lòng trung thành và sự phục vụ của bạn. Trương Nhất lạnh lùng nhìn cô gái. Phụ nữ chỉ cảm thấy toàn thân di sản, không nhịn được, lùi lại vài bước. Bạn muốn gì? Không có 5 gói mì gói thì không thể nào có được tôi. Trương Nhất lời nói chuyện với hắn, đi thẳng đến trước lồng sắt, cười với hổ nói. Có chút muốn ăn thịt hổ. Thịt béo của bạn nên được cắt nhỏ trong một thời gian dài. Hổ đột nhiên quay đầu, trong mắt phản ánh một luồng tức giận. Không tệ, có thể hiểu tiếng người thì dễ nói. Nhưng lời nói của Trương Nhất không chỉ chọc giận linh hồn đột biến, đồng thời cũng khiến những tín đồ ở đây tức giận. Tự phụ, ai cho bạn lá gan gợi cảm sỉ nhục thần thú đại nhân? Bạn sẽ bị quả báo. Thần thú đại nhân nhất định sẽ hạ phán xét, chỉnh đốn bạn. Thằng khốn nào thế? Đuổi hắn đi. Trương Nhất không để ý đến họ, từ từ giơ một ngón tay lên. Trên đầu ngón tay mơ hồ có thể nhìn thấy có điện quang dâng trào. Con hổ trong lồng sắt cảm thấy nguy hiểm, đâm vào đường sắt, nhảy ra khỏi khoảng cách 5 đến 6 mét. Cảm giác nguy hiểm cũng không tệ. Xem biểu hiện của hổ đột biến, Trương Nhất càng thêm hài lòng. Sao nào? Quay lại giúp tôi giảm giá, nhà tôi đãi ngộ rất tốt. Trương Nhất nói xong, từ không gian rộng lấy ra một hộp thịt đóng hộp và một hộp ức gà hảo hạng. Nếu bạn gật đầu, đây là của bạn. Ăn hết. Vẫn còn nhiều lắm. Nhìn thấy nguyên liệu trước mắt, linh hổ đột biến mở to mắt. Không thích sao? Quên đi. Trương Nhất nói xong lại toàn bộ thu hồi không gian diện rộng. Rồi một tiếng kêu cổ quái nhảy xuống chân Trương Nhất. Tuyệt vọng cọ sát một khuôn mặt cầu xin. Không trách hổ không có xương sống, thật sự là cho quá nhiều. Đại ca này, hay là tôi sẽ quay lại với bạn. Tôi sẽ giúp bạn xem nhà. Tôi là một con chó. Đại ca, tôi cũng là chó. Tôi không kén ăn. Ăn phần còn lại của bạn. Tuyệt đối tốt để nuôi. Đại ca, tôi cũng có thể nuôi sống. Tôi ăn thức ăn thừa của bạn. Bạn vẫn có thể ăn vỏ bánh bao của tôi vào buổi tối. Nhìn thấy các tín đồ lại muốn cướp đi phương pháp giấu kín của chính mình. Linh hồn biến dị nhìn chằm chằm vào các tín đồ, dường như đang nói đều cút ngay. Tôi đến trước. Được rồi, vậy bạn sẽ là thú cưng của tớ. Trương Nhất nói, trực tiếp nhảy lên lưng linh hổ. Đi về nhà. Trương Nhất trực tiếp ném cho nó một cái chân dê. Linh hổ há miệng cắn vào. Sau vài lần nhảy, biến mất tại chỗ. Chúa thật đã đến. Thần thú đại nhân nghe theo chân thần tối cao triệu hồi. Và chân thần chí tôn đi rồi. Đại tỷ thần thú đại nhân rõ ràng là lừa đảo. Người phụ nữ nhìn chằm chằm. Gọi tôi là linh mục, người phàm ngu dốt. Bạn có thể nhận ra nhiều thức ăn như vậy không? Chỉ có Chúa mới làm được. Hắn là thần, Thiên Chúa thật tối cao. Lúc này đang cưỡi linh hổ biến dị trên đường bị bệnh, hoàn toàn bỏ qua điều kiện đường xá, sông nhỏ, tòa nhà nhỏ hay gì đó dễ dàng. Trong vòng chưa đầy 20 phút đã trở lại vị trí. Chủ nhân khu phố hoan nghênh về nhà. Chỉ thấy hai mẹ con Liễu Huệ đang mặc trang phục hầu gái, đứng ở cửa đón. Chồng có hài lòng không? Cảm ơn, đây là Lý Tiểu Ngư. Nhìn thấy linh hổ. Thật là một con hổ lớn. Thú cưng tôi nhặt về, có thể giúp canh cửa. Nó sẽ không ăn thịt người chứ? Thường thì không, ngoan ngoãn nói. Sờ sờ linh hổ đầu to, đúng không nào vượng tài? Đây là tên hắn đặt cho linh hổ. Đơn giản, hạnh phúc và may mắn, cái tên ưu nhã. Sau đó mấy người trở về biệt thự đến nhà hàng. Trên bàn ăn chất đầy một cái bàn lớn đồ ăn. Đây là chị Liễu Huệ và Kiều Kiều, làm việc cả ngày rồi. Mau nếm thử đi. Nhìn rất tốt. Chị Liễu Huệ vất vả rồi. Chủ nhân, bạn quá lịch sự, chuẩn bị rất vội vàng.
Tất cả đều là những món ăn tự nấu tương đối đơn giản. Hy vọng bạn có thể ăn quen. Đây gọi là nấu ăn tại nhà. Xem ra đầu bếp này có chút tay nghề, sau này sẽ có may mắn. Lúc này ngoài phòng khách, Vượng Tài ăn như hổ đói, nuốt chửng thức ăn thừa của họ. Trương Nhất đi tới dặn dò. Hãy cẩn thận khi bạn ngủ vào ban đêm, đừng ngủ say như chết. Luôn chú ý đến chuyển động xung quanh, đừng quên công việc trong nhà. Vương Tài gật đầu tỏ vẻ hiểu. Trương Nhất lại lấy ra mấy trăm cân cát mèo từ trong không gian, ném xuống đất. Lát nữa tự đi ra ngoài đào một cái hố, đi vệ sinh. Sau này muốn đi vệ sinh thì tự đi, nhưng bạn phải nhớ tự xúc phân theo thời gian. Bạn đã là một con hổ trưởng thành rồi. Học cách tự làm việc của mình, biết không? Sau khi nghe lời của Trương Nhất, mấy cô gái phía sau đều sửng sốt. Thú cưng còn có thể nuôi như vậy sao? Kể từ khi sức mạnh cướp bóc được nâng cấp, Trương Nhất phát hiện có thể thấy được mức độ thiện chí của người khác đối với mình. Tỷ lệ hảo cảm của Kiều Kiều là 71%, Lý Tiểu Ngư là 85%, Thanh Vũ đến 90%. Liễu Huệ là khoa Trương Nhất, cao tới 98%, ngay cả bản thân Trương Nhất cũng không nghĩ ra được. Vì sao mức độ thiện cảm của Liễu Huệ lại cao như vậy? Trương Nhất suy nghĩ, kế hoạch tăng thêm 1 năm cho nữ phi công. Kiều Kiều, đi gọi chị Liễu Huệ lại đây. Vâng. Rất nhanh Liễu Huệ đã đến ban công. Chủ nhân, bạn có cần gì không? Bạn có biết dị năng không? Biết chủ nhân. Sau 2 ngày liên lạc, Liễu Huệ cũng biết có người thức tỉnh tồn tại. Sức mạnh của Lý Tiểu Ngư rất lớn, có thể nâng một chiếc xe nhỏ. Thanh Vũ có thể phát ra sét bằng tay không, cũng có thể kiểm soát các vật kim loại. Điều này làm cho Liễu Huệ trong lòng ẩn ẩn có chút. Ngoài việc có thể nấu một món ăn ngon, có thể làm rất ít. Chỉ cần mở miệng, sẵn sàng giặt giũ và nấu ăn cho anh ta. Có thể lấp đầy cả khu phố, mẹ và con gái, bất cứ lúc nào cũng là đối tượng có thể bị vứt bỏ. Dù sao hắn cũng nghĩ giá trị của mình thật sự có hạn. Bạn muốn dị năng à? Tôi có thể cho bạn. Liễu Huệ bất ngờ. Bạn nói gì? Hình như tôi nghe nhầm rồi. Bạn nghe đúng đấy. Tôi có thể cho bạn một dị năng, muốn không? Liễu Huệ không thể tin được, nhưng vẫn thốt lên. Chủ nhân tôi muốn. Trương Nhất mỉm cười, đưa tay ra nhẹ nhàng vuốt ve trên đầu Liễu Huệ. Liễu Huệ sắc mặt hơi đỏ, nhưng không có chút phản kháng hay phản cảm nào. Ngược lại là một chút vinh dự. Tôi có thể cho bạn một ý nghĩa rất tốt, nhưng tương đối, bạn cũng sẽ mất cả cuộc đời mình. Bạn đã thực sự nghĩ kỹ chưa? Phải dùng cả đời của bạn để đổi. Liễu Huệ si mê nhìn Trương Nhất, mắt có chút bối rối, rồi quỳ xuống. Tôi muốn, thưa chủ nhân. 2 chữ chủ nhân gọi là chắc như đinh đóng cột, là sự khôn ngoan từ trái tim. Trương Nhất hài lòng gật đầu. Một ngày nào đó, bạn sẽ tự hào về quyết định của mình. Tôi sẽ đưa bạn đến tận cùng. Ngay lập tức trong lòng thầm nghĩ có thể tặng, lửa có thể đánh. Chỉ thấy phía sau Liễu Huệ bốc lên ngọn lửa vàng, ngay lập tức lại đưa vào cơ thể. Bạn có thể tặng thành công, đối tượng tặng đã nhận được một dị năng, đạt được cấp độ Anh. Lúc này, thiện chí của Lưu Huệ cũng lập tức tăng lên 100%, đã đạt đến giai đoạn si mê. Chủ nhân có thể dạy tôi viết chữ côn không? Hải sản đã được rửa sạch rồi. Chủ nhân có thể dạy tôi viết bất cứ lúc nào. Trương Nhất nhìn thấy cảnh này trực tiếp sửng sốt, ngốc không biết phải làm gì. Chết tiệt, bạn đang làm gì vậy? Có phải là hiểu lầm gì không? Và con gái bạn vẫn còn đây. Chúng ta có thể dè dặt một chút không? Chẳng lẽ đây là uy lực của mức độ thiện chí đầy đủ sao? Giờ ăn tối, mọi người nói và cười. Vương Tài thì ở bên cạnh điên cuồng ăn. Thanh Vũ và Lý Tiểu Ngư thỉnh thoảng sẽ hỏi Trương Nhất, hỏi một số câu hỏi về thực hành sức mạnh. Mà Liễu Huệ thì không rời mắt, nhìn Trương Nhất, trong ánh mắt tràn đầy cuồng tín và sùng bái. Chị Liễu Huệ, món chị nấu hôm nay ngon quá, còn ngon hơn hôm qua nữa. Cảm ơn các bạn thích ăn là được rồi. Liễu Huệ dịu dàng cười, đứng lên nhặt một miếng thịt, cẩn thận đặt vào bát Trương Nhất. Ánh mắt dường như đều muốn kéo lụa ra. Lý Tiểu Ngư nhìn thấy tin giật mình. Chị Liễu Huệ muốn chen hàng à? Thật không tử tế. Xem ra chủ động tấn công rồi. Tôi muốn nhanh chóng biến thành người của anh trai Trương Nhất. Đúng lúc này Trương Nhất nói, tối Tiểu Ngư đến tìm tôi cho bạn chút đồ. Được rồi, Lý Tiểu Ngư có chút lo lắng, nhưng nhanh chóng trở nên phấn khích. Anh ấy luôn cảm thấy tự ti về chiều cao của mình. Ngay cả Kiều Kiều 15 tuổi cũng sắp cao hơn hắn rồi. Nhưng bây giờ Trương Nhất lại chọn hắn trước. Không phải chỉ chứng minh cô ta hấp dẫn hơn sao? Sao vậy? Có lẽ anh trai Trương Nhất vừa vặn thích thấp. Ôi không, thích gọi là tiểu dễ thương. Đúng là tôi. Nửa giờ trước khi thây ma tái sinh bùng phát, tôi không có sự tiến hóa tích trữ, mà là cầm con dao dưa hấu trên bàn, chạy thẳng lên mái nhà. Chỉ vì kiếp trước tôi bị bạn gái hãm hại, gãy chân, ném tôi vào đám thây ma và sống lại một lần nữa. Tôi nhất định sẽ bóp chết tất cả các bạn. Sau bữa tối, Lý Tiểu Ngư tự tắm rửa trước, bào ngư thơm, sau đó đổi thành bộ đồ thỏ, đi về phía phòng của Trương Nhất.
Thanh Vũ trong nhà, đáy mắt trượt qua một chút cô đơn. Có vẻ như tối nay Tiểu Ngư sắp biến thành người của anh trai Trương Nhất rồi. Tôi cũng phải chủ động tấn công. Lúc này Lý Tiểu Ngư đã đi vào phòng của Trương Nhất. Trương Nhất quay đầu lại nhìn, không thể không nhíu mày. Gì vậy? Tiểu Ngư ăn mặc này thật sự có đủ khí chất. Trông thế nào? Dễ thương chứ? Có. Thật sự tốt. Lý Tiểu Ngư nhào vào trong lòng Trương Nhất làm nũng nói. Cảm ơn, tôi nghe người khác nói. Đây gọi là bộ đồ chiến thắng, có thể kích thích 50% tiềm năng thời gian của con người. Trương Nhất, ví dụ như lão Tăng cũng có chút không chịu nổi, vội vàng đẩy Lý Tiểu Ngư ra. Này, tôi để bạn làm điều đó là định cho bạn một cái dị năng. Hóa ra không phải đâu, chờ đã. Bạn vừa nói gì? Cho tôi cái gì? Cho bạn một cái dị năng cấp VC không muốn sao? Bạn có thể cho tôi. Làm sao có thể? Không có gì là không thể. Tôi đã nói là có thể làm được. Tôi sẽ đặt một cái. Chẳng lẽ ta Lý Tiểu Ngư rốt cuộc muốn nghịch thiên đổi mạnh sao? Như vậy tặng một túi siêu tiếp tục có thể đến cấp 4. Chỉ thấy Lý Tiểu Ngư toàn thân xuất hiện một trận ánh sáng mạnh. Động lực tổng thể cũng đang liên tục trở nên mạnh mẽ hơn. Tặng dị năng thành công. Tặng đối tượng nhận được một năng lượng siêu mịn năng lượng cấp VC. Xong rồi. Bạn tự kiểm tra đi. Lý Tiểu Ngư kiểm tra ngẫu nhiên một chút, phát hiện trong thân thể thật sự có thêm dị năng, sức mạnh kỳ lạ, mạnh hơn chứ không biết bao nhiêu lần. Lúc này Trương Nhất cầm lên một cái sổ ghi chép đưa qua. Cách sử dụng. Tất cả đã được viết trên đó rồi, cứ làm đi. Lý Tiểu Ngư sửng sốt cầm lấy sổ ghi chép, ngốc mốc nhìn Trương Nhất. Mũi chua, mắt lặng lẽ đỏ lên. Sau đó vứt sổ ghi chép đi, kêu một tiếng lao vào Trương. Muốn bay tới đây. Ô. Sáng hôm sau, nhìn ra ngoài cửa sổ, cảm nhận mặt trời. Xem ra tôi đúng là một người đàn ông không có ý chí mạnh mẽ. Lý Tiểu Ngư từ trong chăn chui ra, anh trai cười lên. Chủ nhân, bữa sáng đã chuẩn bị xong rồi. Bên ngoài phòng truyền đến giọng nói dịu dàng của Liễu Huệ. Lát nữa tôi sẽ mang chút đồ ăn lên, ngủ thêm chút nữa đi. Được rồi, tối qua ngủ không ngon. Bây giờ tôi cảm thấy chân không còn là của mình nữa. Hôm nay là ngày thứ 7 của đợt bùng phát zombie, bởi vì thây ma có thói quen quen biết cùng loại. Sau vài ngày ăn thịt lẫn nhau, số lượng thây ma rõ ràng đã giảm đi rất nhiều, nhưng nó cũng trở nên nguy hiểm hơn. Một số thây ma thậm chí tiến hóa đến cấp 5, trí thông minh cao hơn, nhanh hơn rồi. Ngày tận thế thứ 25, nhìn đi, ngoại trừ thây ma và một số ít động vật đột biến, không có lửa nào khác. Ngay cả ruồi muối cũng không tìm thấy một con, cả thế giới là một đống đổ nát. Báo hiệu nền văn minh sắp kết trong khoảnh khắc này đi đến cuối đường, thậm chí là lùi lại. Lúc này ở vùng ngoại ông xa xôi của thây ma, mấy thế lực lớn hợp tác. Hội nghị liên minh những người sống sót đầu tiên. Hàng hóa hiện nay là tiền tệ cứng. Người nào có nhiều vật tư thì có quyền phát biểu. Người thức tỉnh cũng trở thành người phát ngôn. Cho dù khả năng thức tỉnh có sụp đổ đến đâu, tất cả đều có người muốn. Vì vậy, hội nghị liên minh những người sống sót trở thành người thức tỉnh. Trang web tuyển dụng. Nhóm phiêu lưu sói từng được đánh thức tham gia. Cấp Anh 1 ngày 3 bữa bao gồm 2 ngày 1 thịt, 10 ngày 1 chai nước ngọt, 1 ly rượu 1 tháng. Cấp BC trực tiếp làm phó đoàn trưởng. Bạn muốn ăn gì thì tùy bạn. Các loại khác. Tiếng kêu tuyển dụng có thể nghe thấy ở khắp mọi nơi. Nhóm phiêu lưu sói hoàng gia đã được coi là rất tốt rồi. Ngay khi hội nghị tuyển dụng được tổ chức như lửa, một chiếc xe buýt được trang bị đến tận răng, từ từ ra khỏi trung tâm thành phố, khiến mọi người nhướng mày. Tinh danh, dám lái xe vào và ra khỏi thành phố. Nhóm phiêu lưu cuối cùng làm như vậy, cỏ mộ đều bị người ta cắt rồi. Em rằng ít nhất cũng là đoàn phiêu lưu cấp AC rồi. Trong trung đoàn có những dị năng cấp AC dẫn đầu. Giá mà tôi có thể tham gia nhóm phiêu lưu này. Vật tư chia 82% tôi đều vui lòng. Bạn vui lòng, tôi còn vui nữa. Tôi không muốn ngày mồng 8 tháng 2. Tôi hài lòng vào ngày mồng 1 chia 9. Cửa xe mở ra, một người đàn ông đẹp trai mang theo một bộ bàn ghế chậm rãi bước ra khỏi xe. Phía sau là 4 cô gái. Phụ nữ có phong cách lớn nhỏ khác nhau. Chắc chắn không phải vai trò con người. Chào buổi chiều, nhóm phiêu lưu Trường Sinh chính thức tuyển thành viên. 1 ngày 3 bữa ăn. Bữa ăn có thịt, 2 ngày 1 chai Coca, 7 ngày xem phim 1 lần, lễ hội 2 tháng 1 lần, rượu và trái cây thân thiện với môi trường trong lễ hội, phòng ngủ cho 2 người, có nhà tắm công cộng và nhà vệ sinh, số lượng có hạn, đăng ký nhanh. Sau khi Trương Nhất nói xong, đám đông náo động. Thần tiên đãi ngộ. Tôi chưa bao giờ mơ thấy điều đó. Còn chờ gì nữa, mau đi xin việc đi. Nhìn thấy rất nhiều người sống sót xông tới, có đàn ông và đàn bà, có già có trẻ, Trương Nhất không nhịn được khóe miệng co giật. Hắn đã đánh giá thấp mong muốn của những người này về một cuộc sống ổn định. Điều kiện tuyển dụng chồng, bạn quên nói rồi. Lý Tiểu Ngư vội vàng cầm lấy loa lớn hét lên. Đoàn phiêu lưu của chúng tôi chỉ tuyển thành viên nữ.
Năm tạm thời không tuyển. Hôm nay là ngày thứ 25 của cương thi. Sau khi cân nhắc kỹ lưỡng, Trường Nhất quyết định bắt đầu tuyển người để chào đón giai đoạn thứ 2 của ngày tận thế. Mà tự mình tuyển nữ nhân chỉ tuyển nữ nhân trẻ đẹp. Tôi là người đầu tiên không vui. Đàn ông chúng ta mới là lực lượng chính trong việc khai quật vật liệu. Tôi vẫn là người thức tỉnh cấp 1. Bạn có hiểu trọng lượng của người thức tỉnh không? Chúng tôi sẽ không đi nữa. Sao cơ? Không muốn thì thôi. Nhìn thấy thế giới dần dần nâng cấp, cảnh tượng từng mất kiểm soát. Ngọn lửa bên cạnh đột nhiên dâng lên. Một cuộc xung đột trực tiếp làm nổ tung mặt đất thành một cái hố lớn sâu hơn 1 mét. Những người ở gần hơn đều bị ảnh hưởng và bị nổ tung. Là ai? Mạnh quá, loại sức mạnh này của thực quá, chạm vào một chút sợ là sẽ bị đốt thành tro vụn. Liễu Huệ bắn một vòng đám đông sợ hãi, lạnh lùng nói, mong mọi người đừng thử, làm cho chủ nhân nhà tôi không vui, nếu không hậu quả sẽ tự chịu. Bây giờ những người muốn xin việc xin vui lòng xếp hàng. Người nhảy xếp hàng không nhận. Một lần nữa, chúng tôi chỉ nhận thành viên nữ. Không có yêu cầu dị năng, người bình thường cũng có thể tham gia. Lời nói của Liễu Huệ rơi xuống, đồng bào nữ lớn nhỏ trong nháy mắt liền xếp thành hàng dài. Về phần đồng bào nam thì chỉ có thể nhìn chằm chằm. Quên đi, chúng ta không có mạng này. Tôi không tham gia, có thể để con gái tôi đến. Không phải nói người bình thường cũng được sao? Ừ, tôi đi đây, gọi cháu gái. Tôi sẽ gọi em họ tôi. Tôi sẽ gọi chị họ tôi. Tôi sẽ gọi vợ tôi. Chỉ cần mở ra điều kiện này, chắc chắn là nhìn vào toàn bộ Tô Thị, không thể tìm thấy cái thứ hai. Ước tính sơ bộ, số lượng 200 cán bộ ưu tú là đủ rồi. Biến 200 người này thành người thức tỉnh, đó sẽ là một sức mạnh không thể tưởng tượng nổi. Các bạn xem chiêu đi, tôi sẽ quay lại xe. Sau khi nói xong, Trương Nhất liền đi về phía xe. Thời gian nhanh chóng đến buổi chiều, người đẹp đã tuyển dụng gần như xong, chỉ là mấy cái xác nằm bên cạnh điểm nhận hàng. Dường như đã chứng minh công việc tuyển dụng cũng không phải là không có sóng gió. Chủ nhân, bây giờ chúng tôi đã nhận được 218 người, nhiều hơn 18 so với dự kiến. Nhưng tôi đề nghị tuyển thêm một chút, sau đó mang về để kiểm tra thêm, loại bỏ những người không đạt tiêu chuẩn, cuối cùng chọn ra 200 người tốt nhất để lại. Chủ nhân, bạn xem thế nào? Cứ làm theo lời bạn đi. Việc tuyển dụng bạn có thể hoàn toàn chịu trách nhiệm, làm gì cũng được. Đối với khả năng của Liễu Huệ, Trương Nhất tự nhiên rất yên tâm. Một cựu chủ sở hữu của một công ty đại chúng tuyển nhân viên. Liễu Huệ giỏi hơn. Cảm ơn chủ nhân. Liễu Huệ dịu dàng nhìn Trương Nhất, trong mắt sắp có thể chảy ra nước rồi. Bị phóng điện thẳng như vậy, Trương Nhất vội vàng thay đổi chủ đề. Mấy thi thể kia là tình huống gì? Liễu Huệ đổi màu hơi đỏ giải thích. Vừa rồi đến gây chuyện bị Tiểu Ngư dùng dao đánh. Chết rồi. Làm tốt lắm. Sau này gặp phải loại người đến tìm việc này, bất kể là thân phận gì, trực tiếp giết. Chờ đã, trong đó có người thức tỉnh không? Hình như có 2 người. Một khả năng cấp B, một khả năng cấp 1 khác, nhưng đều không thể chống lại một chiêu Tiểu Ngư. Trương Nhất nghe thấy trong lòng ẩn ẩn đau đớn. Thật là một dị năng, còn chưa cướp bóc thì bị chụp chết rồi. Trừng phạt phải trừng phạt. Tối nay phải để Tiểu Ngư chơi nhạc cụ, không được dừng lại trong 1 giờ. Đúng rồi, sau này gặp lại người thức tỉnh, cố gắng tuyển càng nhiều càng tốt. Nếu gặp phải người thức tỉnh cấp AC báo cáo trực tiếp cho tôi. Tôi muốn đối thủ. Chủ nhân tốt. Công việc tuyển dụng tiếp tục cho đến khi đầy. 200 người dự kiến ban đầu, trong một ngày đã nhận được 400 người. Xe buýt đến, chỉ có thể ép được 200 người. Tìm một nơi không có ai, lấy một chiếc xe buýt dự phòng ra khỏi xe, quay lại là điểm Mã Phàm, nhưng đó là vì sự an toàn. Vì vậy, tôi có 2 chiếc xe buýt đầy người, cứ như vậy chậm rãi đi về phía thành phố. Khoảng 1 tiếng nữa xe buýt mới đến đích. Chào mừng đến với cuộc phiêu lưu bất tử. Hy vọng trong thời gian tới, các bạn có thể vui vẻ nhé. Em trai này đẹp trai quá. Hình như là chỉ huy của nhóm phiêu lưu. Không biết có bạn gái chưa? Tôi muốn trở thành người của anh ấy. Tôi sẽ tự giới thiệu trước. Tên tôi là Trương Nhất, là trưởng đoàn phiêu lưu Trường Sinh. Sau này các bạn gọi ta là đoàn trưởng là được. Nhưng điều kiện tiên quyết là các bạn có thể vượt qua kỳ thi thành công. Bây giờ không còn sớm nữa. Ăn trước đi. Các cô gái phát ra một tiếng cổ vũ. Tất cả đều mong chờ nhìn Trương Nhất. Lập tức Trương Nhất lôi ra mấy cái nồi sắt lớn từ trong xe tải. 2 bao tải khoai tây và thịt lợn được kéo ra khỏi xe. Nửa tiếng nữa, mùi thịt đã tràn ngập khắp nơi. Rõ ràng là đã gần chín rồi. Cho các bạn 5 phút để chia thành 4 đội. Mỗi đội cử một đại diện tạm thời. Lát nữa phụ trách phân phát thức ăn. Lúc này các cô gái đang ngấu nghiến thức ăn do Trương Nhất làm. Một số cô gái thậm chí còn khóc khi ăn. Mọi người dường như đang ở trong mơ. Tôi chưa từng nghĩ có thể ăn được đồ ăn ngon như vậy. Chẳng bao lâu thức ăn trong nồi đã bị ăn hết. Trương Nhất mỉm cười nói, xem ra các bạn khá hài lòng với tay nghề của đoàn trưởng này. Ngon quá. Cảm ơn đoàn trưởng. Đoàn trưởng muôn năm, tôi sẽ sinh con cho bạn.
Các bạn thích là được rồi. Bây giờ chúng ta có thể nói về cách đối xử của các bạn trước khi hai người chính thức đoàn tụ. 2 bữa một ngày, 2 ngày ăn một bữa thịt. Thông số kỹ thuật tương tự như hiện tại. Có câu hỏi gì bạn có thể hỏi? Một cô gái mặt tròn thắc mắc hỏi. Chúng tôi chưa phải là thành viên chính thức sao? Trương Nhất lắc đầu. Không trả lời trực tiếp, mà là cười nói. Các người nghĩ chúng ta phiêu lưu đoàn, phương pháp điều trị như thế nào? Rất tốt. Tốt hơn bất kỳ nhóm phiêu lưu nào tôi từng thấy. Biên tập viên người thức tỉnh đều không có đãi ngộ này. Vậy bạn có thể mang gì đến cho nhóm phiêu lưu của chúng tôi? Các cô gái đều không nói nên lời. Loại đãi ngộ này sắp bắt kịp với người thức ít NKPC rồi. Không nói 1 tháng, lượng thức ăn trong 3 ngày. Bạn có thể mua tất cả những người đẹp này. Dù sao thế giới này, trông càng đẹp thì bị đánh càng tệ. Tôi 2 ngày chỉ ăn một bữa là được rồi. Tôi cũng vậy. 2 ngày cho tôi ăn một củ khoai tây là được. Trương Nhất lại lắc đầu. Tôi thiếu mọi thứ, không thiếu thức ăn. Thành thật mà nói, giá trị bạn mang lại cho tôi bây giờ ít hơn nhiều so với những gì tôi tiêu thụ khi nuôi các bạn. Điều duy nhất bạn có thể làm bây giờ là cho tôi lòng trung thành tuyệt đối. Hiểu chưa? Các bạn có 7 ngày để kiểm tra. Thông qua ở lại, không thông qua trực tiếp rời đi. Trương Nhất lập tức gọi Thành Vũ và Tiểu Ngư. Chỉ vào Liễu Huệ trước nói. Vị này sau này là giám khảo chính của các bạn Liễu Huệ. Đây là trưởng bộ phận vận chuyển của các bạn. Đây là huấn luyện viên trưởng của các bạn Lý Tiểu Ngư. Còn đây là phó đoàn trưởng của các bạn Tiết Thành Vũ. Sau đó Trương Nhất. Tiếp theo nên kiểm tra như thế nào? Các bạn xem làm là được. Tôi chỉ có một yêu cầu. Mức độ vâng lời càng cao càng tốt. Sau khi Trương Nhất nói xong, rồi lùi sang một bên và trở thành người ăn dưa hấu. Lần kiểm tra này không chỉ là kiểm tra thành viên mới, cũng là kiểm tra bên cạnh mình. Liễu Huệ trước tiên làm loạn 400 người này, chia ngẫu nhiên thành 10 tiểu đội. Mỗi đội đang chọn một đội trưởng tạm thời để lãnh đạo. Lý Tiểu Ngư đến nhà kho xếp 200 giường mền để họ qua đêm trong sân. Tiếp theo, kỳ thi chính thức bắt đầu. Tôi hy vọng các bạn không làm chủ nhân thất vọng. Báo cáo giám khảo, chủ nhân có phải là đại tá không? Phải, các bạn có thể giống tôi gọi đoàn trưởng là chủ nhân. Cũng có thể trực tiếp gọi đội trưởng, nhưng tuyệt đối không được gọi tên đầy đủ. Mọi người hiểu chưa? Mê mơn, với sự đồng ý của mọi người, Liễu Huệ hài lòng gật đầu. Được rồi, bây giờ làm theo lệnh của tôi, cởi hết quần áo và quần da. Đồ lót cũng cởi hết rồi. Nghe lệnh. Các cô gái thực sự do dự. Nhiều người trong số họ lặng lẽ tuân theo và cởi ra. Trông chạy thoáng qua. Ánh sáng chói mắt. Trương Nhất thì không bình tĩnh. 1 phút nữa, sấm sét đại lôi. Vội vàng đứng dậy tạm biệt. Nghĩ đến cái gì, lại chỉ vào một cô gái trong đám đông. Chờ tôi một chút. Ánh mắt mọi người không khỏi tụ tập trên người cô gái này. Đây là một làn da trắng. Một người phụ nữ với thân hình tự hào và khuôn mặt tinh tế. Cô gái sửng sốt, nhanh chóng dùng tay che đi. Mặt đỏ bừng cúi đầu. Không nghe thấy chủ nhân gọi sao? Vẫn chưa nhanh qua đó. Chủ nhân có thể nhìn thấy bạn là vinh dự của bạn. Những gì bạn nên làm là tuân lệnh. Vinh dự được tuân theo mệnh lệnh của chủ nhân. Tôi sẽ giải thích lại. Tất cả của các bạn sẽ thuộc về chủ nhân. Mệnh lệnh của chủ nhân là tuyệt đối. Cho dù để các bạn chết cũng phải làm theo. Trương Nhất. Hắn cảm giác Liễu Huệ giống như một cái giáo phái, tẩy não những cô gái ngốc nghếch này. Nhưng tất cả đều nói để người ta hoàn toàn chịu trách nhiệm. Cũng không tốt, chỉ có thể mặc định. Lúc này cô gái lấy quần áo che thân, đi đến trước Trương Nhất. Đoàn trưởng. Nhìn thấy ánh xuân nhân vật không thể che chắn kia, Trương Nhất nói đến cái kia, bạn mặc quần áo đi theo tôi đi.